Cô gái trong bộ đồ bác sĩ nhìn ngầu hết sảy con bà Bảy này đang ở trong phòng mổ để cứu người. Tài năng thông minh và tinh tế cùng đó là đẹp gái vô cùng, mà còn học y thì thật sự là điếu đổ hết các nam nhân. Nhưng tiếng cốc cốc liền khiến cô tỉnh dậy sau trí tưởng tượng phong phú của mình. Vì đang trong giờ thi mà cô cứ ngơ ngác nên giáo viên phải đến nhắc nhở. Nữ chính lúc này mới quay về thực tại và tập trung xốc lại tinh thần cao độ để hoàn thành bài thi. Sau đó cô lại tưởng tượng ra viễn cảnh bản thân đang là một bác sĩ để trả lời những câu hỏi trắc nghiệm trong bài thi. Thời gian làm bài sau đó cũng hết, do cứ sơ hở là tưởng tượng nên giờ cô phải cuống cuồng khoanh bừa đáp án để kịp nộp cho giám thị. Tại nhà thể chất, chàng trai da trắng mặt xinh cũng đẹp vô cùng, tận không thua kém gì chuyến tuyến bên kia là Nhậm Sơ. Là một boy lạnh lùng, thông minh đứng hàng top ở trường. Vãn Vãn đang chạy thì bị Gia Tiên kéo lại, cậu ta là bạn thanh mai trúc mã của cô. Hôm nay cũng là sinh nhật của thanh niên này nên Vãn Vãn thẹn thùng chúc mừng sinh nhật Gia Tiên. Thế là nhân dịp này anh cũng hẹn cô tối cùng nhau đi ăn, rồi còn chu đáo tặng cho cô một chai sữa đậu nành. Được trai đẹp tặng quà khiến lòng cô nhảy múa loạn nhịp, vì cô nghĩ rằng nhân dịp này thì cậu ta sẽ tỏ tình với mình. Sau đó nữ chính đi tới câu lạc bộ rồi trổ tài làm bánh trời phú của mình để tặng cho Gia Tiên. Ý tưởng là định vẽ hình trái tim cute phô mai que, nhưng khi hoàn thành thì nhìn nó lạ lắm. Hôm sau cô ỏng ẻo hí hửng với chiếc bánh trên tay đi tới trường mà không thèm nhìn ngắm đường xá. Vãn Vãn và Nhậm Sơ xém tí nữa là check va với nhau, nhưng may anh đây có hào quang nhân vật chính nên thắng xe rất xịn sò con bò. Sau vụ đó thì hai người đưa đôi mắt đăm chiêu, bốn mắt cứ thế ngắm nhìn đối phương. Dừng khoảng chừng là 5 giây thì Vãn Vãn lúc này mới xốc lại tinh thần và xin lỗi Nhậm Sơ. Biết bản thân đã không chú ý nên Vãn Vãn muốn đền cho Nhậm Sơ một món quà. Cô dúi viên kẹo vào tay anh rồi sau đó nhanh chóng chuồn đi mất. Chuyển cảnh Nhậm Sơ tới một buổi ra mắt các tân sinh viên của trường y nơi anh đang theo học. Được thầy giáo flexing thành tích học tập hủy diệt của anh với các tân sinh viên. Nhưng dù vậy thì mặt anh vẫn lạnh như băng mà không cần cố. Vì có lẽ anh luôn là số 1 nên mới có một người nào đó đặt cái tên là Hiếu thứ hai. Một nữ sinh viên đứng lên phô nhẹ về thành tích đầu vào của mình thì đã bị Nhậm Sơ cũng cái miệng hỗn của mình thẳng thừng chê trách ngay cứ như là ruột ngựa. Vì cô nàng này chỉ đang cố gồng mình để vào trường y này thôi, chứ thực chất cô không hề giỏi đến thế như những gì cô đang nói. Trước khi kết thúc, Nhậm Sơ còn chốt hạ bằng một câu châm ngôn ẩu lên đìa. Đó là hãy chọn những ngành mà mình thích chứ đừng chạy theo xu hướng trên internet rồi chọn những ngành đang hot. Câu nói này làm cả đám tân sinh viên ngơ ngác. Bên này Vãn Vãn về ký túc xá, vui mừng khoe với cô bạn cùng phòng thành tích đáng nể. Đó là sắp được cờ rút thời bé thơ tỏ tình. Cô bạn kia nghe bạn mình hớn hở như thế còn cẩn thận dặn dò. Nếu mà đã có bạn trai thì đừng có mà chia sẻ với bạn thân, kẻo lại mất cả chì lẫn chài. Vãn Vãn nghe để đó chứ chẳng hề để tâm, vì trong lòng cô giờ như đang nở hoa, nên tất bật lên đồ gấm lụa cùng nước hoa thơm phức để đi hẹn hò. Vãn Vãn xinh đẹp đi tới buổi hẹn hò với Gia Tiên. Cô còn đứng trước gương của một nhà hàng làm mình làm mẩy. Nào biết rằng bên trong Nhậm Sơ và đám bạn đang ngồi ăn liên hoan, và có lẽ ai cũng đang mê mẩn ngắm vẻ đáng yêu mà vô tri của cô. Vãn Vãn tới một phòng của khách sạn nơi đã được bày sẵn một bàn tiệc. Gia Tiên trong tình trạng say xỉn đi ra nói những lời ám muội, nghe rót mật vào tai khiến Vãn Vãn cứ tưởng anh ta sắp tỏ tình với mình. Đang vui mừng vì sắp được quả kèo ngon thì Gia Tiên nói chỉ coi Vãn Vãn là bạn thân mà thôi, còn người mà anh cờ rút thì là Vân Hạ, bạn thân của Vãn Vãn. Đấy, đắng cay là như thế đấy. Nghe xong nữ chính cũng chỉ biết rơi dòng lệ sầu khóc ròng trong sự thất vọng. Cô còn gồng mình khuyên Gia Tiên đã thích thì cứ nói ra, ai cấm đâu. Nào có ngờ tên này còn thiếu đi cái sự tinh tế, liền lấy điện thoại ra gọi điện cho Lương Hạ tỏ tình luôn. Nhờ sự tài lanh của mình mà giờ cô mất đi cả chỉ lẫn chài. Quá bất lực, Vãn Vãn bốc chiếc bánh kem mà cô đã cất công chuẩn bị, vừa ăn tội ăn vạ vừa khóc một mình, trông thật sự là thất bại toàn tập. Một lúc sau Kiều Kiều tới gọi Vãn Vãn dậy trong tình trạng say xỉn, vì cô vừa mới nốc hết 3 chai táo mèo, còn kể lể về vụ tỏ tình thất bại của mình với Gia Tiên. Nhưng chuyện này có đáng là bao, cô bạn thân gợi ý cho Vãn Vãn rằng giờ tìm một thằng trai đẹp mã hơn để trả thù là được. Tội vạ gì mà làm khóc thảm thương như này, phải biết bản thân mình đẹp mới có giá trị chứ. Vãn Vãn liền xem nhẹ in tư vài đối tượng ngon ngọt ở khoa và chọn ngay anh giai Nhậm Sơ làm đối tượng. Nào có ngờ vừa chốt đơn xong thì ra đến cửa nhà vệ sinh thì bị đám bạn của Nhậm Sơ đứng nghe thấy hết. Hai cô nàng lúc này mới hốt hoảng vì vào nhầm mất nhà vệ sinh nam mà lại còn nói rõ to. Nhậm Sơ thì ở đang giải quyết nỗi buồn ở bên cạnh cũng nghe thấy hết cuộc trò chuyện đó. Kết quả cuộc nói chuyện xà lơ đó đã tạo thành tin đồn đi khắp trường, và Vãn Vãn bị đám fan girl tìm tới tính sổ vì dám tranh giành thần tượng của bọn họ. Trên đường đi học, nữ chính bị tất cả mọi người trong trường để ý đàm tiếu qua loa linh tinh, vì cô dám công khai việc sẽ cua được nam thần số 1 ở trường. Sau đó cô tìm tới bể bơi để thanh minh với Nhậm Sơ thì thấy anh đang nổi phình dưới bể. Tưởng anh có chuyện gì không may nên cô lấy gậy kéo anh lên. Thế méo nào làm anh giật mình kéo ngược lại xuống. Nhậm Sơ đã đẩy cô lên bờ, anh bực mình nói cô đã phá hỏng giấc ngủ của anh, làm Vãn Vãn ngớ người. Ai có mà dè đẹp trai mà lại vô tri ngủ dưới nước như này cơ chứ. Vì tin đồn ảo ma Canada kia nên Vãn Vãn tới để thanh minh với Nhậm Sơ, mong anh cùng phối hợp để giúp cô nói vài câu trên diễn đàn của trường. Nhưng Nhậm Sơ lạnh lùng từ chối, vì muốn giúp thì phải có điều kiện. Cả hai đôi co một hồi thì cũng có cơ hội tiếp xúc gần với nhau. Điều này làm Vãn Vãn sướng muốn dụng chứng, mà Nhậm Sơ cũng không quan tâm cho lắm. Vãn Vãn lại lẽo đẽo đuổi theo anh tới khu nhà tắm. Anh yêu cầu cô vào tắm cùng rồi giúp gì thì giúp. Cô nàng ngây người cứ nghĩ bậy bạ dù có ngại ngùng nhưng mà không đáng kể.
Tưởng bở được làm gì đó với nam thần thì anh chỉ cô sang phòng tắm nữ tắm cho khô người chứ anh nào có thèm làm gì. Sau đó cả hai đi trên sân trường và còn mặc đồ thể thao đôi với nhau, làm cho mọi ánh nhìn đều tập trung vào hai người. Đám fan girl còn xì xào nói rằng Vãn Vãn trơ trẽn điên vì tình nên cả gan tán Nhậm Sơ. Nghe những lời linh ta linh tinh đó làm cô cay cú không xiếc. Chuyển cảnh tới lớp học, cô giáo dặn dò các sinh viên chớ có yêu đương cặp bồ cặp bịch mà lơ là việc học, làm Vãn Vãn chột dạ. Thật tình cờ hôm nay tiết học lại có sự tham gia dự giờ của Nhậm Sơ. Vãn Vãn ngại quá tính chuồn nhưng bị cô giáo bắt ngồi lại. Nhậm Sơ tham gia lớp học này là do anh không muốn trượt môn xã hội học, nhưng anh bạn thân nhắc nhở Nhậm Sơ đến cái đơn giản nhất là mỉm cười anh còn không làm được, thì cơ hội đâu mà qua được môn này. Và đó cũng là lý do Nhậm Sơ ngồi ở đây rồi nở một nụ cười rất bí hiểm với Vãn Vãn. Tan học Vãn Vãn trở về nhà thì bị bà mẹ hỏi thăm về Gia Tiên. Vì thấy hai đứa được đồn là thanh mai trúc mà lâu nay, nhưng Vãn Vãn gượng cười nói Gia Tiên đã có bạn gái rồi. Bà mẹ vô cùng tâm lý, liền chê ngay Gia Tiên không xứng với con gái bà, làm Vãn Vãn như được an ủi phần nào. Bố còn hồ hởi đi làm cơm để ăn mừng cho con gái đang phụ mẹ bán hàng, thì Nhậm Sơ xuất hiện mua hoa quả ở cửa hàng nhà Vãn Vãn. Hai người đôi co một lúc thì Nhậm Sơ có nhắc đến Gia Tiên. Vừa dứt câu thì Gia Tiên xuất hiện luôn, làm Vãn Vãn dơ quá mà phải ẩn mình vào một góc. Gia Tiên tới để mời Vãn Vãn tới dự bữa cơm thân mật để xin lỗi cũng như cảm ơn cô vụ hôm trước. Thấy có cơ hội được giao lưu với người lạ nên Nhậm Sơ liền đồng ý ngay. Thấy vậy nữ chính cũng phải hùa theo để tránh bị lộ bí mật. Tới bữa cơm thân mật hôm đó không khí diễn ra vô cùng gượng gạo. Lương Hạ còn hỏi về chuyện tin đồn giữa Vãn Vãn và Nhậm Sơ nữa. Vãn Vãn liền phủ nhận ngay và nói đó chỉ là hiểu nhầm đôi bên. Tối đó trên đường trở về, Nhậm Sơ và Vãn Vãn phải chứng kiến cảnh cơm chó của Gia Tiên và Lương Hạ. Thấy Vãn Vãn có vẻ buồn bã và đáng lòng nên Nhậm Sơ đã bốc cô lên vai và đi ngang mặt hai người kia để dằn mặt. Gia Tiên và Lương Hạ thì ngớ người, còn Vãn Vãn thì được một pha vênh mặt với đời. Về nhà nhìn thấy ảnh tình cảm của hai người họ trên mạng xã hội làm Vãn Vãn càng thêm cay cú. Cô cất luôn bức ảnh chụp ba người đi, coi như chấm dứt tình bạn này. Hôm sau trong giờ ăn trưa, Vãn Vãn rất khó chịu khi nghe đám fan girl bàn tán về mình và Nhậm Sơ. Trùng hợp thế nào lúc đó Nhậm Sơ lại ngồi ngay bàn bên cạnh. Vãn Vãn viết vào sổ tay lời cảm ơn Nhậm Sơ đã giúp mình giải vây tối hôm qua và tặng anh một chiếc bánh kem. Lời nhắn này không may bị đám đàn em đọc được nên đã nói cho cả căn tin đó biết. Tối đó Vãn Vãn mang bánh kem tới thì được anh bạn Phạm Nghị ra đón. Phạm Nghị ngồi nghe Vãn Vãn bò giống một lúc trong phòng karaoke thì đám bạn cũng tới. Vừa nhìn thấy Nhậm Sơ là Vãn Vãn liền nhảy ra đằng sau ghế để trốn anh ta. Bị anh gọi lên thì lại chạm mặt với một cô gái đi cùng khiến nữ chính hơi rén, vì cứ tưởng đó là người yêu của Nhậm Sơ. Anh lúc này mới giới thiệu đây là cô em họ Hân Vũ học bên trường múa nay ghé qua chơi. Vừa gặp Hân Vũ đã gọi Vãn Vãn là chị dâu, còn tự sướng với Vãn Vãn một cái để làm kỷ niệm. Sau đó hai người trốn về trước vì Nhậm Sơ không thích mấy trốn ồn ào như thế này. Cả hai trên cùng nhau đèo trên chiếc 50 thời ông bà để lại, chậm chậm quay về ký túc xá. Vừa đi vừa tâm sự rất nhiều điều về cuộc sống hồng trần. Nhưng về đến ký túc xá thì cổng đã đóng làm Vãn Vãn khá bực. Cũng may cô quản lý tốt bụng đã cho Vãn Vãn vào trong. Tuy nhiên sáng hôm sau vừa mở mắt, Vãn Vãn đã nghe tin động trời, cả trường đang đồn đêm qua cô và Nhậm Sơ đi qua đêm không về. Quả tin đồn thêm mắm thêm muối này làm Vãn Vãn không biết phải giải thích làm sao, nhưng cô đã nghĩ ra một cách, đó là lập một bản kế hoạch loại bỏ tin đồn. Sau đó đến lớp tìm Nhậm Sơ và bắt anh phải ký vào đó. Chuyển cảnh Vãn Vãn mở một buổi phỏng vấn để tuyển thành viên cho câu lạc bộ bánh ngọt, nhưng tất cả các cô gái đến đăng ký đều là vì Nhậm Sơ mà tới. Điều này làm Vãn Vãn rất thất vọng. Đang định đuổi hết tất cả những ai làm fan girl đi hết thì tự dưng anh lại xuất hiện làm cô đứng hình. Vì để xử lý Nhậm Sơ cứ xuất hiện không đúng lúc thế này, nên Vãn Vãn đã dẫn anh tới phòng học giải phẫu đã được đàn anh hướng dẫn về cách mổ tim, với mục đích là để Nhậm Sơ phải bẽ mặt và nhân cơ hội Vãn Vãn sẽ nắm thóp anh ta. Nhưng đời đâu có như mơ, khi Nhậm Sơ khá cứng rắn vậy đàn anh cho biết Nhậm Sơ đã từng qua môn này và đã từng nôn một lần rồi, vì khi đó hai anh em xem giải phẫu trong lúc ăn cơm. Vãn Vãn như nắm được cơ hội muốn tìm luôn cảnh quay an ninh hôm đó để nắm thóp Nhậm Sơ nhằm bắt anh ký vào thỏa thuận. Chuyển cảnh hôm sau ở buổi thi giải phẫu, cô giáo sắp xếp chia mỗi nhóm 3 người để làm thực hành. Xui thay Vãn Vãn lại bị xếp đúng nhóm một với Nhậm Sơ và Gia Tiên. Cô giáo đặt ra câu hỏi yêu cầu Vãn Vãn trả lời, nhưng do mắc chứng căng thẳng nên Vãn Vãn lại chẳng nhớ gì cả. Ấp úng một hồi thì Gia Tiên đứng dậy trả lời luôn cho xong. Vãn Vãn dơ quá nên xin cô giáo một cơ hội trả lời nữa, nhưng lần này Vãn Vãn vẫn đứng luống cuống mà không biết phải trả lời làm sao, làm cô giáo khá bực. Cô mắng Vãn Vãn một hồi thì Nhậm Sơ cũng đứng dậy trả lời giúp Vãn Vãn luôn cho nó xong. Thấy Vãn Vãn ngồi một mình ở bãi cỏ nên Nhậm Sơ đi tới an ủi rồi rủ cô đi siêu thị để chơi. Anh cũng chủ động kết bạn WeChat với Vãn Vãn luôn tiện bề liên lạc. Tiếp đó cả hai cùng ngồi lại thống nhất về bản hợp đồng xử lý tin đồn kia. Sau khi đã đi tới thống nhất về các khoản mục, cả hai cũng bắt tay hợp tác chuyển cảnh tới câu lạc bộ làm bánh. Hai người lại hẹn nhau để nói về bản hợp đồng. Nhậm Sơ cẩn thận vẽ ra tấm bản đồ, đánh dấu những khu vực an toàn trong trường mà cả hai có thể thoải mái gặp nhau. Nhậm Sơ còn cẩn thận tìm cho Vãn Vãn một đối tượng thích hợp để đẩy nhanh xúc tiến giải quyết tin đồn giữa hai người. Hôm sau ở nhà tắm, Nhậm Sơ đưa cho Vãn Vãn một tập tài liệu chứa in tư của các đối tượng xem mắt để cô tha hồ lựa chọn. Nhìn lướt qua phát Vãn Vãn đã chốt đơn ngay. Anh chàng tên Úc Dương mà không cần bàn tán gì thêm. Trở về ký túc xá, Nhậm Sơ chuẩn bị rất nhiều sách về tình yêu để ngâm cứu.
Anh bạn thân Phạm Nghị lại tưởng Nhậm Sơ đã trau dồi kinh nghiệm để yêu đương với Vãn Vãn. Thật ra là anh đang tìm hiểu để giúp Vãn Vãn có thể chinh phục đối tượng mà cô đã chọn, chính là anh chàng Úc Dương. Theo kế hoạch đã lên sẵn, hôm sau Vãn Vãn tới tiếp cận Úc Dương. Với một thái độ vô cùng giả chân và cực kỳ sách giáo khoa, Úc Dương nhìn cô với ánh mắt của một bệnh nhân tâm thần quá sợ hãi nên anh chinh cút luôn cho nó lẹ. Thất bại kèo vừa rồi nên Nhậm Sơ tiếp tục bày cách cho Vãn Vãn. Đúng lúc này sư huynh Tây Bạch tới nên tiện đà. Nhậm Sơ muốn Tây Bạch chia sẻ về quá trình chinh phục tiếng sét ái tình của mình cũng đơn giản thôi, chỉ là anh chủ động làm quen trước, và quan trọng là anh đẹp trai vô cùng tận nên cô nàng Hân Vũ kia đổ ngay chỉ sau 3 câu giới thiệu. Theo kế hoạch tiếp theo mà Nhậm Sơ thiết kế thì Vãn Vãn tới một quán net và ăn mặc cực kỳ khác người để tạo ấn tượng. Thấy cô làm phiền mình chơi game nên Úc Dương tức giận đuổi cô đi. Vãn Vãn cay cú liền gạ Úc Dương một trận đấu chung. Cả hai hăng say combat team địch lên bờ xuống ruộng và chiến thắng làm Úc Dương rất vui. Vì anh cũng không ngờ một người bất thường như Vãn Vãn lại chơi game giỏi như vậy. Nhưng anh lại chỉ coi Vãn Vãn là một người anh em thôi, chứ không muốn yêu đương gì cả. Vãn Vãn nghe xong câu này thì vô cùng thất vọng. Cô báo cáo tình hình với Nhậm Sơ làm anh khá chấm hỏi. Vì thay đổi số liệu với phương pháp như vậy rồi mà vẫn không ra kết quả, buộc anh phải tạo cho Vãn Vãn một hướng đi khác. Chuyển cảnh Vãn Vãn đang ở thư viện đọc sách thì xui thay chạm mặt ngay Gia Tiên và Lương Hạ cũng tới đây. Đang không biết phải rút lui ra sao thì một lần nữa Nhậm Sơ lại có mặt giải vậy, vừa đưa cô hiên ngang bước ra khỏi thư viện. Ngày sau đó Vãn Vãn nhờ Nhậm Sơ đưa giúp hộp bánh gửi cho Úc Dương để vun vén tình cảm. Dần dần Nhậm Sơ cũng đồng ý và còn cho Vãn Vãn thử loại sữa đậu nành anh mới mua uống không khác gì nước lã, nên cô khuyên anh nên đổi quán khác. Nhưng thực chất sữa đậu nành đó là do chính tay Nhậm Sơ dày công nghiên cứu và điều chế để ra được loại sữa ngon nhất. Những ngày sau đó anh liên tục nhờ Vãn Vãn thử hộ mình công thức sữa đậu mới mà anh đang nghiên cứu, nhưng uống mãi vẫn không ra được vị chuẩn. Còn bánh của Vãn Vãn nhờ anh đưa hộ cho Úc Dương thì anh lấy ăn sạch. Đến cuối cùng cũng có một ngày Vãn Vãn ưng vị sữa đậu của Nhậm Sơ. Nhậm Sơ cũng nhận được cuộc gọi thông báo anh đã trúng tuyển vào chuyên ngành tiến sĩ của một trường đại học. Thầy giáo đánh giá cao khả năng của Nhậm Sơ nhưng anh đã từ chối tham gia với lý do cá nhân. Cùng lúc đó Vãn Vãn tức giận tới tìm Nhậm Sơ vì thời gian vừa rồi anh dám lừa cô với Úc Dương. Đã không tán được Úc Dương thì chớ, lại còn bị Nhậm Sơ ăn hết bánh kem, đúng là cay hết chỗ nói. Hai người cãi nhau một hồi vì đã ăn cú lừa quá lớn, lại còn bị hủy mất bản hợp đồng loại bỏ tin đồn kia, làm Vãn Vãn cay cú bỏ đi luôn. Sau cuộc cãi vã đó Nhậm Sơ tới thư viện để nghiên cứu sách, nhớ lại những chi tiết giữa anh và Vãn Vãn làm Nhậm Sơ nhận ra hình như bản thân đã thích Vãn Vãn mất rồi. Hôm sau Phạm Nghị thông báo trường sắp tổ chức một cuộc thi sinh tồn người thật với các câu lạc bộ với nhau. Tham gia lần này là bắt buộc và mỗi câu lạc phải có 3 người tham gia. Nhắc đến câu lạc bộ nướng bánh của Vãn Vãn thì Nhậm Sơ chột giật mình, vội chạy đi tìm cô. Vãn Vãn lúc này đang ở quán net solo lửa chùa với Úc Dương. Cô rủ anh tham gia giải sinh tồn sắp tới của trường và được anh đồng ý luôn. Về phía Nhậm Sơ vì để tránh đầu óc không nghĩ về Vãn Vãn nữa, anh đã tìm tới anh bạn Tây Bạch để xin biện pháp kìm hãm hormone tình yêu. Trong đầu Tây Bạch đưa ra biện pháp đó là tránh tiếp xúc gần để hạn chế sản sinh ra hormone, hoặc là cưỡng chế đại não để phản lại mệnh lệnh của tình yêu. Thế là sau đó ở buổi họp mặt các trưởng khoa của câu lạc bộ, Nhậm Sơn đã lướt qua mặt Vãn Vãn và cho cô ăn trái bơ đắng luôn. Thấy Nhậm Sơn ngồi cạnh cô hoa khôi quan ái của trường, làm Vãn Vãn lại càng nóng mắt. Thật ra là anh đang cố tính tránh cô để không tiết ra hormone gây lú. Tới buổi bốc thăm chọn nhóm để tham gia thử thách sinh tồn hệ thống máy tính chạy ngẫu nhiên, thế méo nào lại sắp cho Vãn Vãn và Nhậm Sơ vào một nhóm làm ai cũng bất ngờ. Lúc tan học khi mọi người về hết, quan ái đã tới chủ động xin được kết bạn với Vãn Vãn làm cô vô cùng thích thú. Sau đó Nhậm Sơ hẹn gặp Vãn Vãn ở nhà tắm để trao đổi về chiến lược trong trận đấu game sinh tồn sắp tới. Chuyển cảnh tới buổi thi đấu sinh tồn của các đội. Mỗi người sẽ được trang bị giáp 3 mũ 3 đầy đủ, kèm theo đó là 100 viên đạn súng sơn để các đội va nhau cho nó tình cảm. Thời gian sẽ kéo dài 2 tiếng nên vừa có hiệu lệnh các đội đã cấp tốc đi chạy vào rừng để sinh tồn. Nhậm Sơ thì ở lại đợi Vãn Vãn tới tham gia cùng, nhưng chỉ có cô em họ Hân Vũ là ăn mặc ngon lành để tới cổ vũ anh. Một lúc sau quan ái trong bộ đồ chiến xuất hiện và nói chung nhóm với Nhậm Sơ làm anh khá bất ngờ. Còn bên này Vãn Vãn tiếp cận Úc Dương và sẽ theo nhóm với anh ta. Úc Dương lên kế hoạch tấn công và bắt Vãn Vãn phải theo mình. Đã cay cú thì đành, ấy mà lại còn nhìn thấy màn cơm chó của đối thủ nên cô cầm súng bắn hạ hai đứa nó luôn. Úc Dương vô cùng ngưỡng mộ và gọi Vãn Vãn là đồng chí súng bên súng. Vãn Vãn vô cùng thất vọng nên không chơi nữa. Dù Úc Dương đi ăn trưa, Úc Dương đang định uống cốc trà sữa của Vãn Vãn thì bị Nhậm Sơ dí súng vào đầu đe dọa. Sau đó cả hai bên cùng ngồi tâm sự rất nhiều điều. Vì không thể cãi nổi Nhậm Sơ nên Vãn Vãn tức tối bỏ đi. Trong lúc đó cô em họ của Nhậm Sơ là Hân Vũ đang đi loanh quanh thì bị ngã chấn thương ngất lịm đi. Phạm Nghị nhận được điện đàm liền tới khu vực đó ngay. Anh cũng nhắn cho các đội yêu cầu hỗ trợ ở khu cầu gỗ đó. Đến khu vực đó thì thấy Vãn Vãn cũng đang bị thương, cố tỏ ra yếu đuối để được Úc Dương quan tâm. Cô bạn còn đẩy thuyền cho hai người để tạo cơ hội cho Úc Dương đưa Vãn Vãn tới trạm y tế. Anh ta thì một mực từ chối vì còn phải chiến nốt game này. Đúng lúc đó Nhậm Sơ đi tới nhận sẽ đưa Vãn Vãn đi. Anh một lần nữa lại bế cô đi ngầu lòi trước mọi người làm ai cũng gato. Ở trạm xá lúc này Hân Vũ đã được đàn anh Tây Bạch đưa đến đây để băng lại vết thương. Nhậm Sơ đưa Vãn Vãn tới trạm y tế thì thấy Hân Vũ và Tây Bạch đang ăn cháo lưỡi với nhau. Thế là anh đã tự tay băng bó vết thương cho Vãn Vãn một cách rất cẩn thận. Thấy sự ân cần này của Nhậm Sơ làm Vãn Vãn rất khó hiểu.
Sao ông này lúc thì lạnh lùng thờ ơ, sao lắm lúc lại ân cần dịu dàng đến vậy. Nhân cơ hội hai người có tiếp xúc gần, Nhậm Sơ đã chủ động trao cho Vãn Vãn một nụ hôn. Chuyển cảnh hôm sau, Nhậm Sơ ăn mặc rất bảnh bao để đi hẹn hò với Vãn Vãn. Anh còn tập trước cả thoại để gặp cô sao cho ngầu, nhưng có vẻ làm kiểu gì cũng hơi ố dề. Anh thấy Vãn Vãn ở căng tin thì liền đi tới tỏ ra mạnh mẽ giật mất 2 chai nước của cô. Vãn Vãn ngại quá liền kéo tay cô bạn đi luôn. Cô bạn thấy có vẻ bất thường thì liền đưa ra nghi ngờ hai người hôm trước đã làm gì nhau ở trạm y tế chéo ngược. Vãn Vãn không cãi được nên bỏ đi luôn. Sau đó trong giờ học, Nhậm Sơ ở bên ngoài đã chuyển 2 chai nước vào trả cho Vãn Vãn. Nước về tới tay Vãn Vãn lại trông thấy Nhậm Sơ đang ăn đôi câu chuyện với Hoa Khôi Quan Ái. Ở quán ăn, Vãn Vãn đã kể câu chuyện nụ hôn của cô với Nhậm Sơ cho Úc Dương nghe. Anh liền nhận ra ngay Nhậm Sơ đã thích Vãn Vãn rồi, không cần phải bàn cãi gì nhiều. Vãn Vãn thì vẫn cay lắm vì vừa bị cướp mất nụ hôn đầu với tên đẹp trai vô cùng tận đó. Trên đường về, Vãn Vãn cũng cho Úc Dương biết cô muốn hẹn hò với anh, nhưng thật may cô đã quay đầu là bờ. Hai người từ nay sẽ trở thành huynh đệ tốt của nhau. Chuyển cảnh Vãn Vãn tới tìm Nhậm, đúng lúc anh và các huynh đệ đang bàn bạc về mấy cô nữ sinh 10 điểm ở trường. Vãn Vãn tức giận chất vấn Nhậm Sơ rằng: "Đàn ông các anh ngồi với nhau toàn bàn mấy vấn đề bệnh hoạn như vậy sao?" Tức giận thay cho các chị em vì bị coi như chiến lợi phẩm và xả liên tục vào mặt Nhậm Sơ. Nói xong cô tức giận bỏ đi không để cho Nhậm Sơ được giải thích. Sau đó ở câu lạc bộ nướng bánh, Nhậm Sơ đã tìm tới để giúp Vãn Vãn thực hành lấy tĩnh mạch. Vì thấy cô đang thông báo tuyển tình nguyện viên, Vãn Vãn định từ chối nhưng thấy bảo để rèn luyện kỹ năng chuyên ngành nên cô không ngần ngại mà thực hành luôn. Lúc định chọc kim vào tay thì Vãn Vãn có vẻ rất run và lưỡng lự. Nhậm Sơ đã động viên cô hãy cứ mạnh dạn và giúp cô giữ bình tĩnh. Vãn Vãn rất run sợ và hỏng ở lần thử đầu tiên như Nhậm Sơ vẫn động viên cô. Đến lần thử tiếp theo, Vãn Vãn đã thành công chích được kim vào động mạch. Cô cảm ơn và hứa sẽ tặng bánh để bồi bổ cho anh. Hôm sau cô chuyển một hộp bánh vào tủ cá nhân của Nhậm Sơ ở khu bể bơi thì được nhận lại một chai sữa đậu ngon lành mà Nhậm Sơ đã đặc biệt chuẩn bị. Trở về nhà, cô vừa uống sữa vừa thấy áy náy vì hôm nọ chửi anh là đồ để tiện ở bể bơi, muốn tìm cách để xin lỗi anh. Thế là tối đó cô mò tới phòng thay đồ ở khu bể bơi tìm tới tủ đồ của Nhậm Sơ tính làm gì đó bí mật. Bất ngờ lại bị Nhậm Sơ bắt được hành vi lén lút này. Thật ra cô chỉ muốn gửi lời xin lỗi vì hôm trước đã chửi hơi quá đà. Đang định bỏ đi thì Nhậm Sơ nhắc về nụ hôn đầu đó làm Vãn Vãn đứng hình. Cả hai chắc hẳn đã có tình ý với nhau rồi. Sáng hôm sau, Nhậm Sơ tới Đại học Bình Châu để tham quan phòng thí nghiệm. Ở đây anh đã sửa giúp một đàn anh con robot bị lỗi mạch cảm ứng làm anh đó rất cảm phục. Mới nhìn mà đã bắt được bệnh thì quả là một thiên tài. Đàn anh đó đã dẫn Nhậm Sơ đi tham quan một vòng coi như để trả ơn. Ở bên này, câu lạc bộ nướng bánh Phạm Nghị đã tới để đặt của Vãn Vãn một số lượng lớn cho câu lạc bộ bơi. Trong kỳ thi sắp tới yêu cầu phải ít ngọt ít bột béo để tránh gây hưng phấn. Thì ra toàn bộ đều là kế hoạch của Nhậm Sơ đã sắp đặt trước. Bởi ta nói người nguy hiểm nhất là đã đẹp trai mà còn thông minh. Thực chất làm vậy là để Vãn Vãn gục ngã và tự đổ trước anh. Chuyển cảnh tại câu lạc bộ bơi, Vãn Vãn mang bánh tới bị các anh giai ở đó cởi áo khoe body làm cô sướng hết cả mắt. Đang ngắm mải mê thì Nhậm Sơ kéo cô vào phòng thay đồ. Cô bảo rằng mê trai đầu thai thì vẫn chưa hết, ngắm một tí thì đã chớt ai. Nhậm Sơ tức tối liền cởi áo rồi bảo nghiên cứu luôn cơ thể này. Thấy anh hành xử ố dề như vậy làm Vãn Vãn đứng hình luôn. Sau đó anh dẫn cô ra ngoài, không quên trùm áo vào đầu cho mắt cô khỏi đi chơi xa. Trước khi về còn đòi Nhậm Sơ tiền bánh, dù gì tiền bạc nó cũng cứ là quan trọng hàng đầu. Trở về câu lạc bộ, Vãn Vãn tiếp tục công tác làm bánh để tặng bạn thân. Mô hình một chiếc bánh đầu lâu, đúng lúc này Quan Ái đi tới đòi mua chiếc bánh đó mà không cần xem bên trong đó là gì. Vãn Vãn chưa kịp giải thích thì cô ở đó đã cầm chiếc bánh đi đến gặp người bạn của mình. Bên này Nhậm Sơ và Tây Bạch đang ra sức chơi trò gắp thú để kiếm quà về cho Vãn Vãn, nhưng hai bố này chơi gà quá, hết hai rổ sành cũng không ngắt được con nào. Đang định thắc mắc với ông chủ quán thì một thằng oát con vớ vẩn ra gắp bừa cũng trúng, khiến hai ông thần nhìn mà cũng cạn lời. Chuyển cảnh tới cuộc thi bơi của trường tổ chức hôm đó, có rất đông khán giả tới cổ vũ cho hot boy Nhậm Sơ, trong đó có cả Quan Ái và Vãn Vãn. Kết quả không nằm ngoài dự đoán, Nhậm Sơ đã về nhất cuộc thi. Sau đó hai cô nàng tới phòng thay đồ để chúc mừng Nhậm Sơ. Ở đây anh tỏ ra quan tâm tới Vãn Vãn hơn là những lời nói của cô Quan Ái, làm cô ta cay cú lắm. Anh còn nhận bánh của Vãn Vãn trước mặt cô ta làm cô ta càng tức giận hơn. Mở hộp bánh mua của Vãn Vãn ra thì bất ngờ bên trong một cái đầu lâu hết hồn con trồn. Sau đó vì để có bằng được con thú bông cho Vãn Vãn nên Nhậm Sơ đã quay trở lại máy gắp thú để chơi cho bằng được. Và cuối cùng cũng thành công có được thứ mình muốn. Vãn Vãn nhận được món quà đó thì rất vui. Cùng với những lời nhắn của Nhậm Sơ làm cô trở nên yêu đời hơn. Chuyển cảnh tới kỳ nghỉ Quốc khánh nên các học sinh đều trở về nhà để thăm bố mẹ. Hân Vũ cũng tạm biệt Tây Bạch để bay sang nước ngoài thăm gia đình. Nhậm Sơ thì quyết định ở lại do bố mẹ anh công tác xa chưa về. Vãn Vãn bên này cũng chuẩn bị hành lý cùng Úc Dương trở về quê. Kèm theo đó là bộ xương mô hình mà Vãn Vãn mới sắm. Trở về nhà, bố mẹ Vãn Vãn rất vui mừng mời Úc Dương ở lại dùng cơm, nhưng anh lại từ chối và phải về nhà với mẹ gấp. Bố mẹ lại cứ tưởng Úc Dương là bạn trai của Vãn Vãn, nhưng cô bảo đó chỉ là anh em tốt của cô mà thôi. Nghe con gái nói vậy khiến bà mẹ rất hụt hẫng. Về nhà, Vãn Vãn lại chạm mặt với anh crush cũ Gia Tiên. Cả hai cùng ngồi học và Vãn Vãn lại nhớ về những kỷ niệm của hai người năm xưa khi còn trong chiếc áo cấp 3. Đúng lúc này Nhậm Sơ tìm tới nhà Vãn Vãn và trông thấy cảnh hai người đang rất thân thiết ngồi học bài với nhau.
Tâm trí anh giờ khá là ghen nên anh đã tới giáo huấn Gia Tiên về cách dạy. Sai đã dốt còn đi dạy người khác, trình độ kém xa mà còn ra vẻ. Gia Tiên nghe thì cây cú gạ kèo solo với Nhậm Sơ. Nhậm Sơ sẽ dạy cho Vãn Vãn theo cách của anh và chốt kèo bảng điểm cuối năm sẽ cao hơn Gia Tiên hẳn 2 điểm. Nếu không được thì toàn bộ học bổng của Nhậm Sơ sẽ cho Gia Tiên hết. Quả kèo lệch này khiến anh ta liền chốt ngay mà không cần lòng vòng. Kệ cho Vãn Vãn có ngăn cản mà không thèm hỏi ý kiến của cô. Sáng sớm hôm sau Vãn Vãn đã bị Nhậm Sơ gọi dậy để học bài. Cô ăn sáng với bố mẹ thì cô bạn Lương Hạ ghé qua nên thêm bát thêm đũa luôn. Cả hai đang nói chuyện thì Nhậm Sơ và Gia Tiên cũng đến để kèm Vãn Vãn học. Thế là cả nhà ngồi ăn sáng với nhau trong không khí rất gượng gạo. Bắt đầu quá trình ôn luyện, Nhậm Sơ sử dụng phương pháp hỏi trực tiếp Vãn Vãn. Thông qua những trường hợp bệnh thực tế, cô nàng trả lời rất chi tiết và lưu loát, chứng tỏ nắm kiến thức cũng khá vững. Tiếp đó anh cho Vãn Vãn xem phim tiếng Anh không phụ đề để luyện quan sát khẩu hình miệng. Cùng đó là cất luôn cả điều khiển cho nó cẩn thận đề phòng cô giở trò. Xem lần 1 vẫn chưa thu được kết quả nên Nhậm Sơ bắt cô nàng phải xem lần 2. Tối hôm đó Vãn Vãn đã rủ cô bạn Lương Hạ tới nhà ngủ để bầu bạn. Sau nhiều ngày xa cách, Lương Hạ sắp phải sang nước ngoài với bố mẹ, mà cô lại không dám nói quyết định này cho bạn trai Gia Tiên biết. Lương Hạ cũng rất vui khi Vãn Vãn không hề giận mà lại còn chúc phúc cho cô và Gia Tiên. Sau sự việc đó cả hai cũng đã làm lành với nhau và trở nên thân thiết như xưa. Sáng hôm sau cả nhà ra phố dự lễ Quốc khánh rất vui vẻ. Ba người bạn đang đứng với nhau thì Nhậm Sơ đi tới cà khịa Gia Tiên, buộc Lương Hạ phải kéo anh ta đi, để lại không gian cho Vãn Vãn và Nhậm Sơ. Ngày hôm đó cả hai cùng đi chơi rất vui vẻ, hòa mình cùng lễ kỷ niệm Quốc khánh. Hết kỳ nghỉ Vãn Vãn phải lên trường, anh bạn Úc Dương tới nhà đón và còn tiện tay xin mẹ Vãn Vãn rất nhiều hoa quả. Vừa tới trường, Nhậm Sơ đã đứng chờ sẵn ở đó và Úc Dương đã có một pha chào sân cực kỳ xà lơ. Ở trong phòng sáng tạo, Nhậm Sơ cho mấy tên đàn anh tròn mắt ngỡ ngàng với phát minh robot siêu phàm của anh. Con robot vậy mà hiểu cả chủ nhân muốn uống rượu táo mèo nên lóc cóc đi kiếm về cho anh. Lát sau Nhậm Sơ đến tìm cậu bạn Tây Bạch hỏi anh lý do Vãn Vãn tại sao không muốn yêu đương ở đại học. Tây Bạch cạn lời với ông anh, muốn hỏi chuyện yêu đương của con gái lại đi hỏi một tên vô tri như mình. Tây Bạch nói chỉ hiểu được mỗi Hân Vũ thích gì, chứ Vãn Vãn thích việc gì thì anh không muốn quan tâm. Cậu cà khịa Nhậm Sơ rằng dạo này chắc phụ đạo thêm cho Vãn Vãn nhiều quá, khiến cô không có thời gian lẫn tâm sức đến hỏi bài của cậu nữa. Anh liền phản đam chê Hân Vũ cũng là người lười nhác, làm ít đớp nhiều, làm cô bé sau bàn không nhịn nổi. Liền lập tức đứng dậy mắng tên anh họ trời đánh vì dám nói xấu cô bé trước mặt nam thần của mình. Anh tò mò tại sao em họ mình lại ở đây. Đến khi nhìn đến bộ quần áo xộc xệch trên người cô bé, anh ghen tị với hai người vì được làm luôn trong phòng thí nghiệm của trường. Hân Vũ nghe hết câu chuyện của anh họ nên khuyên Nhậm Sơn nếu muốn yêu được Vãn Vãn thì phải biết chủ động tỏ tình với cô ấy. Vãn Vãn đi đến trường với cô bạn học, cô kể mình số hưởng được học bá Nhậm Sơ đến dạy kèm trong ngày nghỉ lễ, làm cô bạn học bất ngờ rồi thành nghi ngờ. Học bá đã có tình cảm với Vãn Vãn. Cô phủ nhận ngay vì biết trong đầu đám mò sách toàn chữ với số, chứ biết gì về yêu đương lãng mạn. Cái nết thì chỉ muốn khoe ra cái đẹp, bị nhìn thấy khuyết điểm một cái là dãy đành đạch. Lúc sau Nhậm Sơ đến tìm Vãn Vãn muốn tỏ tình, mà lời nói đến họng rồi lại bị cô bạn Vãn Vãn trong phòng đi ra cắt ngang. Vừa định kéo cô sang một bên để thì thầm nhỏ to, mà cô vì thái hành tây nãy giờ nên cay mắt quá không chịu được. Cô chặn họng anh rồi kéo cô bạn đi về để lại Nhậm Sơ đứng đần ra. Một mình buổi chiều anh lại đến tìm cô, chuẩn bị cả một hàm số hình trái tim để bày tỏ với Vãn Vãn. Khi đưa cô thì cô lại giận dỗi vì nghĩ anh tặng cô hình quả mông của em gậy nào đó, mà đâu có biết rằng anh đang tỏ tình với mình. Cô lại một lần nữa bỏ anh một mình mà bỏ đi. Trong thư viện, Vãn Vãn đang trầm ngâm đọc sách thì Nhậm Sơ lại tìm đến làm cô sợ hết hồn, đánh rơi quyển sách. Cả hai cúi xuống định nhặt mà đụng trúng đầu nhau. Cô xin lỗi vì sợ cái độ cứng đầu của mình đánh bay hết chữ của anh ra ngoài thì cô thật sự không đền nổi. Anh mở quyển sách thấy tờ đơn xin chuyển ngành của Vãn Vãn liền chất vấn cô. Thời gian qua đã rất cố gắng mà giờ lại dễ dàng buông xuôi. Ngành y làm anh khó hiểu, cô chê ngay cái đám học bá bọn anh làm sao mà có thể nhìn thấu được. Những người không có lấy một chữ trong đầu như cô, tuy rằng cô biết dù mình có lấy kính lúp ra soi cũng không thể có chỗ nào để chê anh. Nhưng anh nói cô đã lầm so, về tài làm bánh thì anh vẫn phải bái lại cô làm sư phụ. Hôm sau Vãn Vãn đi trong sân trường liên tục ngờ vực tại sao mình lại có thể ngốc đến vậy. Bên này Nhậm Sơ cầm túi bánh ngồi xuống định đánh chén thì Vãn Vãn đi tới bên cạnh nói mình sầu đời quá trời. Cô ăn thử miếng bánh của anh làm mà vị nó lạ lắm, được một lúc đã say ngất ngây. Vì trước đó đàn anh của Nhậm Sơ đã đổ cả chai rượu mạnh vào đó. Cô hỏi anh cách làm bánh giống bọt này như nào thì được biết anh dùng ẩm thực phân tử tạo ra. Dù không giống chiếc bánh ngọt nhưng vẫn đơn giản chỉ là cái bánh ngọt cũng giống như cô vậy. Đang định tỏ tình vì đã tập trước ở nhà sẵn một bài văn dài mà lại bị Vãn Vãn bất ngờ cắt ngang. Cô không ngờ anh lại biết trong đầu mình không phải não mà toàn bã đậu thì khóc lớn vì nỗi đau này ai đâu có thấu. Sau đó cô quyết định cắm rễ ở khoa lâm sàng đến khi học giỏi rồi mới rời đi. Nhậm Sơ thấy cô quyết tâm như vậy nên xin cô để mình dạy kèm riêng cho cô. Ở trong lớp học Nhậm Sơ liên tục bò về sau vì Vãn Vãn đang bước dần tới phía anh. Trên người anh còn mỗi chiếc quần và cái áo ba lỗ che thân trông vô cùng thảm thương như vừa bị cướp mất đời trai. Vãn Vãn tự tin túm cổ áo anh và nói thêm cái nữa rồi cô sẽ chịu trách nhiệm với anh. Lúc này cô bạn Kiều Kiều đang bị túm cổ áo lên tiếng lôi Vãn Vãn khỏi giấc mơ. Kiều Kiều cho cô biết hôm qua khi say xỉn cô đã hành xác cả bà quản lý của ký túc xá.
đã vậy lại hùng hồn tuyên bố tán đổ Nhậm Sơ bằng được, khiến cho Vãn Vãn không thể nào tin được hành động của mình. Cô đi xuống hỏi chuyện bà dì quản lý, không ngờ rằng hôm qua cô còn xé rách áo anh định làm chuyện đồi bại ngay trước mặt bà dì, hại anh còn mỗi cái áo ba lỗ che thân co do khúm núm đi về. Ấy thế mà anh vẫn nhờ bà dì phải giữ kín, không được nói cho ai biết. Vừa mới yên lòng vì nghĩ Nhậm Sơ sẽ không truy cứu, anh lại nhắn cô đến phòng thí nghiệm gặp anh làm cô thất vọng, vì thời gian trả giá của mình đến nhanh quá. Lúc sau cô ngồi trong phòng thí nghiệm đợi Nhậm Sơ là mấy tên đàn anh suốt ngày thấy sách với trả vờ. Nay được thấy gái thì nhìn không chớp mắt, mấy anh cứ đứng ra bu vào như lũ kiến nhìn thấy sô cô la kẹo mút. Nhậm Sơ đi đến nhờ Vãn Vãn giúp mấy đàn anh của mình chọn quần áo để đi nhảy đầm, vì các anh ở đây chỉ biết chữ chứ không biết gì khác cả. Vãn Vãn hỏi Nhậm Sơ tối qua mình đã làm. Nghe vậy anh cho cô biết tối qua ở lớp cô đòi cởi hết đồ của anh ra để lấy mất đời trai trẻ của anh hệt như giấc mơ cô đã mơ tới. Sau khi xong việc anh lại dẫn cô đi tới tiệm làm bánh. Vì cuộc thi làm bánh ở đây cô lo sợ rằng chứng sợ đám đông của cô sẽ phá hỏng cuộc thi. Nhậm Sơ cổ vũ cô, nói sẽ giúp cô vượt qua nỗi sợ đám đông ấy thì cô liền đăng ký ngay cho nóng. Buổi chiều cô hối hận muốn Nhậm Sơ rút đơn đăng ký vì cô rất sợ. Cô cũng từ chối để anh làm gia sư vì nghĩ anh chỉ nói với mình trong lúc say còn lúc tỉnh thì anh nói với ai khác. Nhậm Sơ thật lòng muốn giúp Vãn Vãn, không cho cô từ chối mình nên Vãn Vãn phải miễn cưỡng đồng ý với anh. Hôm sau anh lại nhờ mấy bạn học đến giúp cô chấm điểm món bánh của Vãn Vãn làm nhằm giúp cô thêm tự tin hơn. Không biết cát xê được bao nhiêu mà ai cũng khen ngon đáo để. Đến ngày thi hai người cùng nhau làm bánh và còn được hai vị giám khảo chê cười. Đến khi chị MC đọc tên người chiến thắng thì không phải mình, làm Vãn Vãn thất vọng cô. Ra ngoài không cam tâm đã thua như nhận ra Nhậm Sơ đã giúp cho cô có thêm tự tin, mà khi thao tác lại có phần chính xác hơn hẳn, làm Vãn Vãn bất ngờ. Vãn Vãn đi về khoe với Kiều Kiều thì Nhậm Sơ gọi cô xuống tầng 1. Ở đây đã để sẵn chiếc lò nướng hiện đại nhất làm Vãn Vãn bất ngờ. Dưới nhà cô nhớ lại chuyện Kiều Kiều đã nói cho cô biết thì nghi ngờ bản thân chắc đã thích Nhậm Sơ mất rồi. Hôm sau Hân Vũ tìm tới Nhậm Sơ nhờ anh cản Tây Bạch lại. Vì sợ làm mất mặt trước cậu khi mình biểu diễn, Nhậm Sơ không ngại ngùng mà đồng ý luôn với cô bé. Đúng lúc Tây Bạch đi đến anh lấy lý do tìm cậu mãi và hỏi mấy lời vô tri quá mức để giữ chân cậu lại. Cả hai nói chuyện tình yêu một hồi, Tây Bạch thông não cho Nhậm Sơ biết lúc tỏ tình phải có chút lãng mạn, nhưng không thể thiếu sự vui vẻ để đối phương mãi mãi nhớ về nó. Nhậm Sơ nghe một hồi thì cũng đã hiểu ra được một chút kinh nghiệm tán gái từ Tây Bạch. Buổi chiều Vãn Vãn và Kiều Kiều đi về thì Nhậm Sơ đi đến nói sẽ giúp cô làm bài thực hành. Cô định từ chối nhưng Kiều Kiều bên cạnh đồng ý hộ luôn, không cho cô có cơ hội nói lời chối từ. Khi chỉnh sửa cho Vãn Vãn còn tiếp xúc gần với nhau quá, khiến Vãn Vãn bối rối, tim đập rối bời, không biết phải xử lý tình huống bây giờ thế nào. Khi xong việc anh rủ cô đi ăn cơm, nhưng Vãn Vãn vội vàng từ chối vì vẫn còn ngại. Kiều Kiều lúc này mua cà phê trở về, thấy bài thực hành đã được Nhậm Sơ làm xong nên mời anh đi ăn coi như đáp lễ. Ra quán ăn Vãn Vãn ngại quá cứ cắm mặt vào ăn, hoàn toàn không để ý đến hai người kia. Kiều Kiều hỏi cảm nhận của Nhậm Sơ về tính nết của Vãn Vãn. Anh thấy tính nết cũng khá thất thường hệt như nết ăn của cô, đã vậy còn khen Vãn Vãn cũng xin làm cô đỏ mặt. Anh lại lấy ra lá bài tarot hôm nay của mình cho hai cô xem. Kiều Kiều nói có lẽ anh sắp yêu một người khác, làm Vãn Vãn sặc canh không nuốt thêm nổi. Cô kéo bạn mình ra ngoài trách Kiều Kiều gắn ghép linh tinh. Cô bạn nghi vấn hỏi Vãn Vãn chẳng lẽ cô không hề có chút rung động hay tim đập nhanh khi ở gần Nhậm Sơ. Đó cũng là điều cô thắc mắc nên cô tới tìm anh, đặt ống nghe lên tim mình và đưa tay ra muốn nắm lấy tay anh để xác nhận rõ ràng. Nhậm Sơ không chần chừ gì thêm mà trực tiếp đưa tay ra. Giây phút sắp chạm tay nhau cô lại thu tay lại và lấy lý do ống nghe hỏng, nhưng trong lòng lại không thể hiểu hành động mình vừa làm. Phải chăng vì quá thích anh nhưng vẫn muốn giữ kín, vì tự tin nghĩ mình không có cửa với trai đẹp vô cùng tận này nên đã bỏ đi. Đàn chị Quan Ái đứng xa thấy hai người nói chuyện thì chạy đến hỏi Vãn Vãn hai người đã có chuyện gì. Sau khi biết giữa hai người không có gì, chị ta vui vẻ nhờ cô dạy mình làm bánh. Hai người đến phòng làm bánh thì chị ta xin vào câu lạc bộ bánh ngọt của Vãn Vãn làm cô hơi bất ngờ. Tuy vậy nữ chính cũng vui vẻ đồng ý cho tình địch. Vì đã là thành viên câu lạc bộ, chị ta nói ra bí mật với Vãn Vãn rằng mình thích Nhậm Sơ. Cô hơi sốc khi nghe lời này, nhưng khi nghe chị ta nói thêm mình là người quan trọng trong lòng Nhậm Sơ, lời này vô tình làm Vãn Vãn thêm sầu. Sau đó Vãn Vãn ngồi một mình trong phòng thì Kiều Kiều đến. Vãn Vãn khó xử vì phải chọn giữa một bên là bạn bè, một bên là người mình thích nên nhờ Kiều Kiều tư vấn. Kiều Kiều thì rất tự tin, nói sẽ không bao giờ dùng chung một người với bạn bè. Bên này Quan Ái đi về thư viện nói chuyện với cô bạn của chị ta. Kế hoạch thị trai của chị ta đang diễn ra khá tốt vì bước đầu đã gây áp lực được cho Vãn Vãn. Còn phía chị bạn cũng đã có số điện thoại của Nhậm Sơ. Quan Ái liền gọi điện cho Nhậm Sơ và đổ oan do Vãn Vãn cho chị ta số điện thoại của anh. Hôm sau Vãn Vãn đi lên thuyết trình về bài thực hành của mình. Ban đầu còn bị mọi người cười chê thì cô run lắm, nhưng khi có sự xuất hiện của Nhậm Sơ làm cô tăng gấp đôi tự tin, diễn thuyết rất trôi chảy. Sau khi kết thúc cô đi lên cảm ơn Nhậm Sơ, anh trách cô đã tùy tiện đưa số của mình cho Quan Ái. Trong khi Vãn Vãn không hề biết điều gì, cô còn nghĩ hai người họ đang có tình cảm với nhau nên tức giận mắng mỏ. Cô lầm tưởng anh thích Quan Ái nhưng ngại không nói ra, khuyên anh nên thừa nhận chứ đừng tỏ vẻ, làm Nhậm Sơ tức giận bỏ đi. Vãn Vãn đuổi ra theo ra ngoài thì gặp Quan Ái ngồi khóc một bên. Cô đi đến an ủi chị ta vẫn đóng vai đáng thương con nai vàng ngơ ngác, muốn Vãn Vãn thừa nhận rằng cô thích Nhậm Sơ. Cô vì tình bạn giữa hai người mà kiên quyết nói mình không thích Nhậm Sơ.
Đúng lúc anh đi đến nghe được mà thất vọng quá nên bỏ đi làm Vãn Vãn khó xử. Trở về nhà, nữ chính nhớ lại sắc mặt của Nhậm Sơ. Lúc cô nói không thích anh, cô không biết rốt cuộc đang giận hay không thích mình. Hôm sau ở thư viện, Nhậm Sơ đến tìm Vãn Vãn rót cho cô liền mấy cốc sữa đậu nành, nói chuẩn bị đặc biệt cho cô. Sữa đậu nành làm cô em tức giận không thèm động một giọt. Ông anh khó hiểu rõ là đã làm theo kịch bản nhưng vẫn không hiểu sao mà vẫn không hiệu quả. Cô định học bài C mê mà lúc sau cô đã ngủ quên mất. Lúc tỉnh dậy lại thấy Nhậm Sơ làm hết cả nửa quyển bài tập cho mình. Cô trách sao không ngủ thêm lúc nữa thì có phải xong cả quyển rồi không. Lúc sau Vãn Vãn đi vệ sinh vào thì thấy có bóng hình con trà xanh quen thuộc nào đó bu vào Nhậm Sơ. Hóa ra là Quan Ái đến ngồi mất chỗ thôi thì bà đây nhường. Dù sao cũng đã ấm hết cả người ở ghế rồi nên bà đây không thèm. Cô nhắn Nhậm Sơ giữ con bé Quan Ái ở lại để bà đây về lấy đồ đã. Hôm sau trên lớp trưởng bảo mọi người tra kết quả bài thi trên mạng. Vãn Vãn cũng nín thở chờ đợi kết quả, biết mình hạng 8 dù out top nhưng cô vui lắm. Cô lại trở nên buồn bã vì ngày trước còn ở trường thì toàn cho đứng hạng áp chót. Tự nhiên giờ chuyển ngành cái lại cho điểm rất cao, đúng là món quà từ biệt. Cô sẽ nhớ đến ghi hận trong lòng, dù gì cũng phải rủ Kiều Kiều đi ăn mừng cái đã. Nhưng Kiều Kiều chưa kịp vui mừng thì Nhậm Sơ đã đến tìm Vãn Vãn để tâm sự mỏng. Hai người ra bên hành lang. Anh trách cô tại sao lại để anh chờ đến khi thư viện đóng cửa mà vẫn không đến lấy lại sách, hại anh bị Quan Ái bám như Sam dứt mãi mới chịu buông tha. Cô nghĩ hai người rất có tương lai nên dù hai người có đến với nhau, Vãn Vãn cũng sẽ chúc hai người hạnh phúc dù chỉ một ngày. Cô mời anh đến ăn bữa chia tay nhưng anh nghĩ hai người chân tay đầy đủ, việc gì phải chia cho ai nên đã từ chối cô. Vãn Vãn thông não cho ông anh rằng mời anh đến ăn bữa chia tay để cô chuyển ngành khác. Anh về phòng thấy cậu bạn đang lên đồ để chuẩn bị cho buổi tiệc. Cậu ta còn cho anh biết Vãn Vãn còn chuẩn bị sàn nhảy rồi, mấy em dancer mông đảo như Giang Lạc nên lại đổi ý quyết định đi. Tối đến cô không thấy Nhậm Sơ đến bữa tiệc thì bày mặt tức giận cho tới khi anh xuất hiện mới hết. Bỗng nhiên cô lại thấy Quan Ái lẽo đẽo làm đuôi theo Nhậm Sơ. Chị ta đi đến xin Vãn Vãn cho nhập cuộc, cô cũng đồng ý mới dở hơi chứ. Ngồi được một lúc chị ta hẹn Nhậm Sơ ra chỗ nào kín đáo để tâm sự. Vãn Vãn biết điều nên tránh đi cho chị ta tung hoành. Nhậm Sơ cũng đi theo chứ không chịu ngồi với Quan Ái, làm chị ta cay cú lắm nhưng không làm gì được. Lúc xem ca nhạc mà đúng đến đoạn điệp khúc buồn thê lương, cô đá mắt sang một bên. Thấy Nhậm Sơ và Quan Ái có chút cũng đẹp đôi nên lòng bỗng có một nốt trầm. Đang nghe hát thì cô ca sĩ ngân cao quá nên chập điện khiến cả quán chạy loạn ra ngoài. Nhậm Sơ thấy vậy liền đỡ Vãn Vãn vào lòng để tránh bị tên biến thái nào thừa cơ lợi dụng. Anh dẫn cô ra bên ngoài thì bị anh phục vụ đụng phải. Anh kéo cô ôm vào lòng một lúc rồi lại đưa cô ra ngoài. Ở công viên, Nhậm Sơ giúp Vãn Vãn bôi thuốc. Cô còn khách sáo cảm ơn vì hai người là bạn bè. Anh chớp cơ hội nói hay lập giao kèo bạn bè giữa hai người để không ai được lừa dối người kia nữa. Anh lại khuyên cô không nên đổi ngành, nhưng cô một mực không nghe ông anh được. Vì muốn thử một ngành khác đầy trai đẹp hơn làm anh tức giận bỏ đi mất. Hôm sau Vãn Vãn cùng Kiều Kiều đi đến triển lãm ngoài trời của trường để bán đồ ăn. Thấy cậu bạn của Nhậm Sơ ở đó, Vãn Vãn hỏi cậu ta thì được biết Nhậm Sơ đang làm điều mờ ám gì đó ở phòng thí nghiệm. Bên này Nhậm Sơ đang lập trình lại khóa của chiếc vòng tay. Làm mấy đàn anh trong phòng không biết vì sao anh phải phí sức đến vậy. Bên ngoài Vãn Vãn đang dọn hàng thì Nhậm Sơ rón rén đi đến sau cô. Đang định xin lỗi, nếu không được thì sẽ khóa tay cô lại với mình. Ai ngờ cô lại đi xin lỗi trước khiến anh hơi bất ngờ. Cô thấy anh có cái dây khóa trong tay thì lại bất ngờ hơn, vì biết anh hóa ra cũng hứng thú với mấy trò trẻ con ấy. Anh cũng xin lỗi cô rồi tặng cô một con rùa thay lời tạ lỗi. Đột nhiên có tên đàn em nào đi đến lấy bánh làm Nhậm Sơ cảm thấy hơi khó chịu. Cô còn làm cho hắn cả chiếc bánh hình trái tim thì anh ghen tị cắm luôn chiếc thìa phá hỏng bánh kem cho bỏ tức. Cô trách mắng anh vì làm mất toi công sức cô ngồi làm cả buổi chiều. Nhưng anh đây thì thấy rất là đã cái nư nên liền bị Vãn Vãn đuổi đi. Anh ở đằng xa thấy tên đàn em vẫn ở đó, lại còn nghịch ngợm con rùa anh tặng Vãn Vãn. Anh tức giận cầm cái khóa đi đến định khoác tay Vãn Vãn lại với mình. Từ đâu có thằng đàn em trời đánh khác chạy đến khóa luôn tay hắn ta vào anh. Quả này là toang rồi ông giáo ạ, vì anh lập trình để không mở được. Tên đàn em dân anh lúc chị ở cạnh háo hức vì được khóa tay chung với nam thần trong lòng, nên muốn cùng anh đi làm nhiệm vụ như mọi người. Anh lại lôi hắn đến bán bánh phụ Vãn Vãn làm. Tên đàn em dân anh chị này bất lực. Lúc Vãn Vãn nhờ lấy bánh kem để bán, anh quay sang thấy hộp bánh trái tim của tên đàn em thì lấy luôn ra để bán. Dù em ấy đã hết lời khuyên ngăn bên cạnh, nhưng dù có ngăn cản thế nào anh cũng không nghe. Thế là hắn ta biến luôn thành đồng phạm của Nhậm Sơ luôn. Đến chiều khi bán hết bánh, cô phát hiện chiếc bánh của Gia Tiên bị lấy mất nên quay ra trách móc hai người. Nhậm Sơ liền đi mua lại một chiếc khác để trả cho cô. Lúc sau trong lều ước nguyện cả hai người Nhậm Sơ và Vãn Vãn xin lỗi vì đã quá đáng với nhau rồi. Anh biết Gia Tiên mua bánh để tổ chức sinh nhật cho bạn gái làm anh mừng rỡ ra mặt. Anh ra ngoài mà không giữ nổi bình tĩnh với cô. Trong lều cô thấy tờ giấy phương trình trên bảng thì Nhậm Sơ giải đáp cho cô. Khi ghép lại các phương trình cho ra được cả chữ love. Cô không biết do ai đã làm nhưng nếu đổi lại là cô thì Vãn Vãn sẽ không biết ý nghĩa của phương trình đó. Nhậm Sơ nghe xong cũng không dám nhận do mình viết nữa, rồi rủ cô đi chơi hội chợ. Hai người đi đến nhà ma nghe thấy tiếng hét quen thuộc, nên hóa trang thật ghê tởm để dọa Kiều Kiều và Phạm Nghị nhát gan bên trong. Sau đó ra ngoài lại gặp trận mưa to chéo ngược. Anh lấy áo cho cả hai rồi cùng chạy dưới cơn mưa. Về đến ký túc xá cô hỏi anh liệu đã nghe mình thú nhận rằng không thích anh hay chưa. Nhậm Sơ nói không có vấn đề gì.
vì trước sau gì cũng thành của nhau mà thôi, rồi hai người lấy họ của mình đặt cho con rùa nhỏ làm Vãn Vãn vương vấn mãi thôi. Ở trong phòng, Vãn Vãn ngồi nghe nhạc Phật chắp tay cầu nguyện. Kiều Kiều thấy thế nên ấn để cha cứu hộ cô. Hai người vui mừng vì qua kỳ thi cuối cùng cũng không phải vác cái mặt mo về quê ăn Tết nữa. Rồi Nhậm Sơ nhắn tin hẹn nữ chính ra ngoài muốn tạm biệt con rùa, nhưng ý đồ gặp cô là chính. Hai người ngồi quán ăn, anh nhắc nhở con rùa phải nhớ đến anh và không được cãi nhau, nhưng dễ gì qua mắt được cô, rõ ràng là đang nói đến mình mà. Vãn Vãn về đến nhà tưởng được bình yên mà mẹ cô lại nhắc đến tên Nhậm Sơ. Bà thấy con gái nói anh ăn Tết ở trường nên bảo cô đến rủ anh về nhà ăn Tết. Sáng hôm sau cô đến trường tìm anh thì gặp Nhậm Sơ đang đi mua bột yến mạch. Thấy anh hoàn cảnh thê lương quá độ nên cô không ngại mà rủ anh về nhà mình ăn Tết, để cho anh biết vị ngọt ngày Tết là thế nào. Một buổi chiều cả nhà đang bí bách vì không biết dán tờ câu đối đỏ như nào thì Nhậm Sơ đã đến giúp cả nhà dán hộ. Bố Vãn Vãn cũng muốn góp chút công sức nên tranh công dán hình ở cửa mà vô tình khóa cả nhà ở bên ngoài. Nhậm Sơ sức dài vai rộng nên nhận trèo tường vào để lấy chìa khóa mở cửa. Cô đang ngại ngùng vì chiếc áo len tự đan, nhưng anh lại thấy ghen tị, vì anh nào có được mặc đồ gia đình bao giờ. Để thỏa mãn mẹ cô cho Nhậm Sơ một chiếc áo luôn. Người đẹp vì lụa, nhưng nếu bạn đẹp thì mặc cái quần què thì nó cũng đẹp. Huống chi đây còn là áo mẹ vợ may tặng thì thật sự không có chỗ nào để mà chê. Trong bữa cơm cả nhà ngồi nói chuyện vui vẻ, thấy gu phụ nữ của Nhậm Sơ có vẻ rất giống với Vãn Vãn. Ông cũng mạnh dạn hỏi thử làm cho cô ngại không biết giấu mặt vào đâu. Kiều Kiều gọi điện chúc mừng năm mới cho Vãn Vãn. Cô ấy hỏi Vãn Vãn đã chúc mừng năm mới Nhậm Sơ chưa làm. Cô thú nhận anh đang ngồi ăn ở dưới nhà mình. Kiều Kiều bất ngờ vì mới đó mà đã dẫn về xem mắt gia đình rồi. Tối đến cả gia đình chuẩn bị chơi bài với nhau. Mới vì mấy ván bài bạc mà cả nhà cắt đứt quan hệ, không bố con vợ chồng gì với nhau hết. Trên bàn chỉ còn người thắng kẻ thua. Vãn Vãn trộn bài như truyền nhân Đỗ Thánh. Cơ mà sao thắng nổi thần bài ẩn mình là Nhậm Sơ. Anh liên tiếp thắng cả nhà Vãn Vãn đến ván cuối cùng, vì để Vãn Vãn vui mà anh chọn khâu chặt đôi heo của cô, để cô thành công lấy được con heo vàng. Mọi người ngồi lại cùng nhau đón đêm giao thừa. Lúc sau trời có tuyết rơi, Vãn Vãn chạy ra ngoài ngắm tuyết. Nhậm Sơ đi đến choàng khăn cổ cho cô. Hai người bốn mắt nhìn nhau ngại ngùng không nói lên lời. Khi đứng ngoài ban công, cô còn chu đáo cho anh đeo cái khăn và cho anh chiếc lì xì đầu tiên trong đời mình. Mấy hôm sau, Nhậm Sơ đến thăm nhà Vãn Vãn, còn mang theo cả đống quà đến tặng bố mẹ vợ tương lai. Anh đặc biệt tặng cô cả đống sách bài tập, chắc muốn đùa cô hay gì. Khi ra phòng khách, anh hỏi cô về ống nghe thì được cô cho biết cách sử dụng. Cả hai cùng nhau dùng tay sưởi ấm cho cái ống nghe, mà trong tim Vãn Vãn bỗng trở nên loạn nhịp. Khi cô ra ngoài tiễn anh đi về, cô gọi lại nói anh hãy trở thành bạn trai của mình. Vãn Vãn sợ Nhậm Sơ không chịu đồng ý, nên nảy số nói anh làm người yêu của mình một ngày để lấy le trong buổi họp lớp. Cô cầu xin anh giả vờ làm bạn trai mình, làm anh thất vọng vô cùng nhưng vẫn đồng ý với cô. Cô về phòng nói cho Kiều Kiều biết, làm cô nghe mà chán đời vì cách xử lý của Vãn Vãn. Đến hôm đi họp lớp, Vãn Vãn xuất hiện bên Nhậm Sơ làm cả lớp cô thấy ghen tị vô cùng. Không có Vãn Vãn ở đó, mấy cô bạn của cô đã lao vào thi nhau chiếm lấy Nhậm Sơ mất. Cả hai cho mọi người ngồi ăn cơm chó từ khi hai người đến tới tận lúc ăn xong. Đến khi ra về rồi, Vãn Vãn vẫn còn được cảm nhận tình yêu của anh dành cho mình. Cô không ngờ cảm giác được làm người yêu của anh lại vui đến như vậy. Đã nửa đêm cô cũng không thể về nhà, hai người thuê cả một phòng nét riêng để chơi qua đêm. Kiều Kiều gọi tới cũng biết rõ tình hình, nhắc nhở Vãn Vãn nhớ phải chớp lấy cơ hội. Hai người được ở gần nhau lâu đến như vậy nhưng cô quay trở lại phòng nét vì hai người đều là con mọt sách. Dù cho ít hay nhiều nhưng vẫn không biết chơi điện tử, cũng may Nhậm Sơ có chuẩn bị từ trước. Anh lôi ra đống bài tập để cô làm giết thời gian đến nửa đêm mà Vãn Vãn đã không chịu được mà ngủ thiếp đi. Anh nhẹ nhàng lấy áo đắp cho cô và ngắm nhìn gương mặt đáng yêu của Vãn Vãn đang ngủ say. Sáng hôm sau hai người ra về, cô ngại ngùng không biết phải mở lời rủ anh đi chơi thế nào, nên lấy lý do hỏi bài để gặp anh. Về đến nhà thấy anh mãi chưa nhắn tin cho mình thì trong đầu nghĩ ra cả ngàn lý do. Vì sao anh không trả lời tin nhắn, còn mê tín đến nỗi lên mạng bói toán cung mệnh của hai người. Thấy Hân Vũ gọi điện nói cô đến trường cứu mình. Cô thấy có lý do hợp lý để đến thăm Nhậm Sơ nên cô đã gọi báo cho anh biết. Sau khi đi Hân Vũ đi về, Nhậm Sơ cũng đưa Vãn Vãn đi về nhà. Cô ngại ngùng rủ anh đi chơi mà cũng không cần đợi. Cô nói hết anh đã đồng ý và rủ cô đi thủy cung chơi. Hôm sau cô vui vẻ đạp xe đến nơi thì thấy Nhậm Sơ đã đứng đợi ở đây từ trước. Cô bỗng thất vọng khi thấy tên đàn em tím lịm tìm sim của Nhậm Sơ cũng xuất hiện. Và bên trong cả hai đang đứng nhìn nhau hạnh phúc thì màu tím tím đi tới phá đám, kéo anh đi ngắm cá cùng hắn ta. Sau đó được Kiều Kiều nhắn tin động viên, cô dũng cảm tiến tới bày tỏ với anh. Cô tăng gấp đôi tự tin đi tìm anh để nói lời yêu bấy lâu nay không dám nói. Cả hai bắt gặp nhau trên cùng một con đường, hai người có chút ngại ngùng. Đang đến đoạn cao trào chuẩn bị tỏ tình thì lại bị tên màu tím đến cản mũi. Hắn ta lôi hai người đi xem biểu diễn cá heo, cũng may là hắn ta nhớ nhầm giờ nên không vào xem được. Hai người nhẹ nhàng lùi lại phía sau rồi nắm tay nhau chạy khỏi đó. Hôm sau đến lớp học của Vãn Vãn, lớp trưởng nói mọi người bầu cử kín để chọn ra người tham gia. Vãn Vãn tự tin không có mình nên vô tư đi tìm đồ ăn. Lúc sau cô bất ngờ vì mình lại là người được chọn để tham gia cuộc thi, vì không còn ai vô công rồi nghề hơn cô. Lúc sau cô đến tìm Nhậm Sơ tặng bánh cho anh biết tin cô cũng tham gia giải hùng biện thì anh cũng đồng ý tham gia luôn. Chắc vì ngày mai phải đi thực tập ở bệnh viện mà cô sầu não nên bánh kem làm ra cũng không thấy ngon nổi. Sáng hôm sau anh đến đó đón Vãn Vãn đi thực tập ở bệnh viện.
Đến nơi cô được ông bác sĩ xếp đi nhận hàng chẳng khác con người ở là bao. Cô chạy đi lấy hàng liên tục đến hết ngày mà không biết liệu có học được cái gì ở đây nữa. Lúc ra về Nhậm Sơ đã đợi sẵn ở sảnh trước đó. Anh đưa cô về, cả hai đang đi nói chuyện với nhau rất nhiều thì Quan Ái đến tìm Vãn Vãn, rồi kéo cô ra nói chuyện riêng. Chị ta lại thảo mai nhờ Vãn Vãn giúp mình tìm hiểu sở thích của Nhậm Sơ, nhưng hiện tại cô không thể giúp vì cô đã thích Nhậm Sơ, nên lần này cô quyết không chịu nhường tình yêu đời mình cho chị ta được. Hôm sau Nhậm Sơ lại đến đón cô về, mải ngắm nam thần trước mặt quá mà không chịu được nên chảy cả máu cam ra. Đến gần sát giờ thi Quan Ái còn đến nói sẽ nhẹ tay với Vãn Vãn, nhưng trong từ điển của cô chưa bao giờ biết ngàn ai. Cô còn được Nhậm Sơ mua cà phê làm chị ta càng thêm tức tối. Cuộc thi bắt đầu là Nhậm Sơ làm mấy cô em dưới khán đài gào thét ầm ĩ. Vãn Vãn đứng lên phản bác làm cả hội trường câm nín, đến nỗi Nhậm Sơ cũng phải thán phục. Cả hai đội thi nhau giao đấu, giáp qua giáp lại. Vì cuốn quá mà quá cuốn, Nhậm Sơ thừa nhận mình đã thích một người làm hội trường xôn xao hết cả lên. Hôm nay Nhậm Sơ cùng Vãn Vãn lên kế hoạch tỏ tình với nhau, khiến cho đôi bên hết sức bất ngờ. Mặc dù cô bạn thân của Vãn Vãn có hơi không đồng ý, nhưng khi cô nói là thích Nhậm Sơ thật lòng thì lại trở mặt như bánh tráng ủng hộ Vãn Vãn tiến tới với anh ta. Còn bên này Nhậm Sơ nhìn có vẻ uy tín hơn, khi anh có một đội hàng trăm anh em cùng chung chí hướng bàn kế hoạch tác chiến để giúp cho cậu tỏ tình với Vãn Vãn thành công. Chuyển cảnh tại bệnh viện, Tâm Vũ đang ngồi thảnh thơi cầm trên tay tờ giấy điều trị ung thư thì Tây Bạch đi ngang qua đọc được. Anh cứ nghĩ cô bị mắc bệnh cho nên liền kéo cô đi kiểm tra, nhưng Tâm Vũ nói cô không làm sao khiến cho Tây Bạch ngáo hết phần thiên hạ. Nghe những lời anh quan tâm khiến cho Tâm Vũ cảm thấy có chút rung động, liền ôm anh một cái coi như thay lời cảm ơn. Trở về chỗ của Vãn Vãn cùng Kiều Kiều bây giờ cũng đang lên kế hoạch cho buổi tỏ tình với Nhậm Sơ sắp tới. Nói đến đây thì Vãn Vãn mới nhớ ra là hôm nay ở bệnh viện cũng được Tâm Vũ chỉ có 36 kế sách nên làm khi đi tỏ tình với người khác. Rất nhanh cũng đến ngày hẹn. Hôm nay Vãn Vãn đi trang điểm tút tát lại giao diện để gặp người tình Nhậm Sơ. Nhưng lúc cô đang chờ đợi thì Gia Tiên đi tới, rồi thẳng thừng hỏi xem Vãn Vãn có từng thích anh hay không. Hai người cũng đi ra một nơi yên tĩnh để nói chuyện tình cảm. Vãn Vãn thì cũng thừa nhận là từng thích Gia Tiên thật, nhưng hiện tại bây giờ thì trong lòng cô đã không còn anh nữa mà thay vào bằng một người đẹp khác. Khi hai người nói chuyện xong đi về thì không may Vãn Vãn trượt chân ngã, rồi ngã vào vòng tay của Gia Tiên, khiến cho Lương Hạ nhìn thấy rồi hiểu nhầm hai người đang hẹn hò với nhau. Cũng vì thế mà cả hai cứ phải đổi ca cho nhau. Để giải thích cho Lương Hạ nghe nhưng cô không nghe bằng tai mà nghe bằng mắt. Vì quá cay cú cho nên cô đã đáp chiếc bánh mới mua đi mà không do dự. Nhưng thay vì là vào mặt người tình mình thì lại vào ngay khuôn mặt mỹ miều của Vãn Vãn. Cũng vì thế mà bây giờ cô phải ẩn thân chi thuật để đi về ký túc xá. Nhưng chưa trốn được bao lâu thì Nhậm Sơ đã từ phía sau xuất hiện gọi tên Vãn Vãn, khiến cô cũng đành lộ vẻ mặt đầy bánh kem của mình cho anh thấy. Sau đó anh cũng đưa cô đi rửa mặt, rồi thì cô cũng kể hết câu chuyện bất ổn hồi nãy cho anh nghe. Nhậm Sơ thì cũng thấy thương Vãn Vãn, cho nên anh cũng ga lăng gội đầu giúp cô. Buổi chiều Nhậm Sơ cùng đồng bọn chu đáo bày bóng bay trang trí cùng với kính viễn vọng để ngắm sao băng. Đến tối Vãn Vãn cũng đi ra ngoài rồi thì trong đầu cô liền nảy ra ý nghĩ tỏ tình với Nhậm Sơ. Đột nhiên Gia Tiên gọi tới với giọng điệu hoảng hốt, báo tin Lương Hạ mất tích. Thế nên bây giờ cô cũng nhắn tin báo đến gặp Nhậm Sơ muộn để còn đi tìm con báo Lương Hạ. Rất nhanh sau đó Vãn Vãn cũng đi tới chỗ gặp Lương Hạ. Bên ngoài đường lại có mấy tên nhìn mặt búng ra đá. Lên trên sân thượng dù có nói thế nào đi chăng nữa thì Lương Hạ cũng không nghe. Vì hiện tại cô ấy đang rất ghét Vãn Vãn, thế nhưng được một hồi thì cô cũng bị lôi về. Nhưng hiện tại đang trong tình trạng xe ngoắc cần câu. Khi đi xuống thì đám thanh niên kia cũng bám theo hai người với ý đồ xấu. Đi một đoạn thì bị bao vây cho nên cả hai lại giở môn võ Vịnh Xuân quyền pha ke để hù dọa mấy tên kia. Thế nhưng chưa kịp đá hai chân như quạt trần thì Nhậm Sơ từ đâu lao tới giải quyết mấy tên kia nhẹ như tựa lông hồng. Khung cảnh anh hùng cứu mỹ nữ mỏ hỗn này khiến cho Vãn Vãn đổ đứ đừ đư. Hai người sau đó cũng trở về, nhưng hiện tại tay của Vãn Vãn đáng bị thương, cho nên Nhậm Sơ đã tạt qua cửa hàng tiện lợi để mua đồ sơ cứu vết thương cho cô. Trong đầu Vãn Vãn bây giờ đang vướng mắc, không biết có nên tỏ tình với Nhậm Sơ ở đây không. Thì anh lại nói toẹt ra là Vãn Vãn thích anh khiến cho cô vô cùng ngại ngùng. Thế nhưng trong đầu Nhậm Sơ lại chưa nói ra lời tỏ tình được, vì anh nghĩ tỏ tình ở đây thì nó quá chi là nhạt nhẽo. Về nhà Vãn Vãn liền kể câu chuyện này cho Kiều Kiều nghe, khiến cho cô bạn hết sức bất ngờ. Còn Nhậm Sơ khi về nhà thì cũng bất ổn, làm cho mấy anh bạn cùng phòng hôm nay cũng cảm thấy là lạ. Ngày hôm sau cuộc thi bơi 400m dành cho nam chuẩn bị được diễn ra. Trên khán đài các cô gái đều cổ vũ cho cái tên Nhậm Sơ, nghe lời lom rom từ bọn fan girl khiến nữ chính cảm thấy rất chướng tai gai mắt. Cũng đúng thôi, bởi vì anh ấy là một đại minh tinh nổi tiếng khắp trường. Đang ngồi thì Kiều Kiều lại chạy ra ngoài để gặp Phạm Nghị. Anh ta cũng chu đáo mua cho cô một bó hoa to đùng, nhưng Kiều Kiều lại chụp ảnh lại rồi gửi cho Vãn Vãn, kèm theo lời nhắn hoa của Nhậm Sơ tặng, khiến cho cô sướng nhức người. Bây giờ thì cuộc thi bơi chính thức được diễn ra. Nhậm Sơ bước ra với ánh hào quang nhân vật chính, khiến cho chị em trên khán đài ai ai cũng đổ đứ đừ đư. Anh bơi với 100% công lực cộng, không hề khoan nhượng trước đối thủ nào, nên đã xuất sắc giành chiến thắng dễ dàng trước đối thủ nhẹ ký. Khi kết thúc cuộc thi, Vãn Vãn vui vẻ định ra chúc mừng anh thì phát hiện ra anh cùng Quan Ái đang nói chuyện yêu đương. Quá là quá đáng đi, cho nên cô đã đi vào rồi thẳng thừng nói trước mặt hai người kia. Nhưng cô gái này lạ lắm, toàn tự nói tự trả lời khiến cho Nhậm Sơ nghe xong cũng phải ngáo hết cả người. Lúc này trong đầu cô thì cứ nghĩ anh vẫn thích cô, nhưng mà mồm thì lại nói là anh không thích. Chính vì thế cho nên Nhậm Sơ cũng tức mình, rồi trao cho cô bó hoa tươi tắn.
Kèm theo câu trả lời của anh, Nhậm Sơ cũng thừa nhận là anh đã thích cô ngay từ cái nhìn đầu tiên. Khẳng định từ bây giờ Vãn Vãn chính thức làm bạn gái của anh khiến cho cô tươi không cần tưới. Vì vui quá đà cho nên khi cô bước ra ngoài liền bị ngã cầu thang sấp mặt. Cùng lúc cô được đưa vào bệnh viện thì Tâm Vũ liền nhìn thấy cô cũng lập tức gọi cho Nhậm Sơ tới đây. Anh lập tức chạy hết tốc lực tới giường bệnh của Vãn Vãn rồi đứng nói một mình như thật. Thế nhưng nào ngờ Vãn Vãn bây giờ đang rất khỏe mạnh và còn mua đồ đến thăm người bị té cầu thang. Khi đi vào thì cô nhìn thấy Nhậm Sơ ở đây thì mới ngu người ra. Vì thật ra người ngã đúng là Vãn Vãn, nhưng lúc đó Vũ Dương đi ngang qua, không may trở thành bia đỡ đạn cho cô ấy nên bây giờ anh mới ố rề như thế này. Một lúc sau Vãn Vãn và Nhậm Sơ cũng đi về, trên xe hai người không nói một câu nào mà cứ nhìn nhau mỉm cười tủm tỉm. Về tới ký túc xá cũng là lúc hai người chính thức trở thành người yêu của nhau. Đến bây giờ mà Vãn Vãn vẫn gọi Nhậm Sơ là đàn anh, khiến cho Nhậm Sơ cảm giác không quen. Liền chấn chỉnh lại rồi bắt Vãn Vãn gọi là bạn trai mới vừa lòng. Khi cô đi về phòng thì thấy Quan Ái đang đứng ngoài rồi khóc lóc thảm thiết. Vãn Vãn cũng biết ý liền đi ra đưa cho chị ta giấy lau, rồi cũng tâm sự khuyên bản Quan Ái không phải khóc vì một người con trai. Không có anh đẹp này thì mình tìm anh đẹp khác, đời còn dài trai còn nhiều khóc làm chi. Hôm sau hai cặp đôi mới yêu liền rủ nhau đi ăn. Nhậm Sơ đúng là hình mẫu lý tưởng của Vãn Vãn, cho nên toàn gọi những món mà cô thích ăn. Thế nhưng khi chuẩn bị ăn Nhậm Sơ có ý đồ gì đó, khiến cho Vãn Vãn cứ tưởng là anh nói lời tỏ tình với cô. Ai ngờ anh lại gọi thêm cho cô một suất mì ý nữa, khiến cho Vãn Vãn dập tắt nụ cười. Về sau cả bốn người cùng nhau đi hát karaoke, nhưng mà chỉ Vãn Vãn và Nhậm Sơ là lên hát tình anh em, còn hai người kia thì hãn còn mải ngồi dỗ nhau. Khi trên đường về thì cả hai cũng chẳng biết nói với nhau những gì mà chỉ tỏ vẻ mặt thờ ơ rồi cứ thế bước đi. Hôm sau trong lúc làm bài tập mặc kệ Vãn Vãn có hỏi gì thì Nhậm Sơ cũng trả lời một cách lạnh lùng. Khi cô nhìn sang bàn bên cạnh, thấy người ta đang ôm ấp tình cảm với nhau thì trong lòng cũng có chút tủi thân. Mặc dù cô cũng có người yêu đang ngồi ngay bên cạnh, chuyển cảnh khi Vãn Vãn gặp Kiều Kiều thì cô không ngần ngại mà nói xấu về Nhậm Sơ. Vì anh ấy quá nhạt nhẽo không có chút lãng mạn nào nên bây giờ Vãn Vãn mới buồn như thế này. Kiều Kiều thấy vậy cũng giở chót, Vãn Vãn thêm một chiêu nữa. Vì Nhậm Sơ và Vãn Vãn đã làm bạn quá lâu cho nên đều hiểu rõ tính của nhau. Bây giờ chỉ còn cách là cho đối phương cảm nhận thứ mà anh chưa từng biết về Vãn Vãn. Cô thì cũng lốt ra được một số điều, nên lập tức lấy máy điện thoại ra nhắn tin hẹn Nhậm Sơ cuối tuần sang nhà mình ăn cơm. Rất nhanh cũng đến cuối tuần Vãn Vãn vì chưa bao giờ nấu ăn cho nên cô rất hậu đậu trong mảng này. Hôm nay Nhậm Sơ đến mặc trên mình bộ đồ rất chỉn chu, bảnh hết sảy con bà bảy. Mải nói chuyện không để ý tới đồ ăn nên nó đã bị cháy, đã thế Vãn Vãn lại còn bị bỏng ở tay. Làm Nhậm Sơ lại phải cầm tay cô rồi sơ cứu vết thương. Hai người đang rất tình cảm thì bố mẹ của Vãn Vãn về nhà. Ông bà cũng rất bất ngờ khi thấy con gái đã biết nấu ăn, nhưng mà được có mỗi một món nên bố Vãn Vãn lại phải lọ mọ vào nấu. Đến lúc ăn cơm thì bố mẹ hết lòng chê bai món của con gái nấu. Lúc mà ông bà hỏi tới bạn gái của Nhậm Sơ thì Vãn Vãn liền đứng lên tuyên bố cô và anh đã chính thức trở thành người yêu của nhau. Điều này khiến bố mẹ vô cùng bất ngờ. Sau bữa cơm bố Vãn Vãn cũng kéo Nhậm Sơ ra nói vài điều. Ông thì cũng không nói nhiều mà chỉ bảo anh hãy chăm sóc cho con gái ông thật tốt đến đầu bạc răng long. Nhậm Sơ cũng đồng ý vì cái khoản này anh lo được. Sau đó anh cùng Vãn Vãn cũng đi vào trong phòng của cô để nói chuyện. Đúng như lời hồi nãy bố cô có nói là Vãn Vãn vô cùng bừa bãi. Thế nhưng khi Nhậm Sơ nói anh dọn hộ thì cô lại không cho. Sau một hồi thì cũng xong mà, Vãn Vãn cũng mở cuốn sách mà anh tặng cho cô ra xem. Trong đó là những từ tiếng Anh tình cảm mà Nhậm Sơ đã đúc kết ra để viết tặng cho Vãn Vãn. Vì anh nghe Kiều Kiều nói anh và Vãn Vãn đã làm bạn quá lâu cho nên không còn lãng mạn. Thế nên bây giờ Nhậm Sơ mới phải làm những cách độc là bình dương ra để khiến cho hai người cải thiện tình cảm. Chốt hạ của lần đến nhà Vãn Vãn chơi là anh tặng cho cô một nụ hôn. Mối tình đầu khiến cho cô rất vui sướng, vài ngày sau hai người cùng nhau đi xem phim. Nhưng mà Vãn Vãn thì lại nằm ngủ rồi mơ thấy được Nhậm Sơ hôn. Về sau hai người cùng nhau đi chơi trò liên quan tới trí óc. Trong khi Vãn Vãn đang mải mê đi tìm chìa khóa mở cánh cửa thì Nhậm Sơ đã mở được kết sắt và lấy nó ra. Vòng tiếp theo là vượt chướng ngại vật laser, nhưng Nhậm Sơ cũng chỉ mất vài giây để đi tới rồi mở cánh cửa, khiến cho Vãn Vãn vô cùng bất lực và không tin vào mắt mình. Khi ra ngoài Vãn Vãn còn tỏ vẻ mặt buồn bã, khiến cho Nhậm Sơ lại phải đỗ dành cho cô vui. Chuyển cảnh Tâm Vũ lúc này đang phải kiểm tra sức khỏe định kỳ, mà người khám cho cô không ai khác chính là Tây Bạch. Ngay vòng khám mắt đầu tiên thì Tâm Vũ đã xịt, đến khi kiểm tra tai thì lại không để ý mà cứ nghĩ về Tây Bạch, khiến cho anh phải hỏi tới câu thứ ba thì mới trả lời. Vì vẫn còn giận anh vì chuyện lần trước, cho nên Tâm Vũ không thèm khám nữa mà tức giận bỏ về. Bên này Vãn Vãn cùng Nhậm Sơ đi chơi trò điêu khắc về mảng đầu óc thì Vãn Vãn thua, nhưng về mảng điêu khắc này thì cô lại vô đối. Cô thấy anh có vẻ lúng túng, không biết làm nên cũng chạy ra rồi cầm tay anh dặn dò đủ kiểu. Sau đó hai người cùng đi tới nơi tình yêu bắt đầu, nhưng lần này người nháy mắt không phải là Vãn Vãn mà lại là Nhậm Sơ. Rồi cùng nhau chụp lại những tấm ảnh kỷ niệm đăng lên mạng, lại bị người ta nói là ảnh ghép, khiến cho Vãn Vãn rất buồn bã. Thế nhưng mới buồn được một chút thôi, cư dân mạng đã chạy từ đâu đến rồi đồn hai người đang yêu nhau, khiến cho Vãn Vãn sướng hết cả người. Hai người còn hôn nhau để chứng minh mối quan hệ, khiến cho đám người kia càng sốc hơn. Về nhà Vãn Vãn vẫn không hết vui sướng mà khoe cho hội chị em món quà mà do chính tay Nhậm Sơ điêu khắc. Nghe những lời mà cô nói khiến cho hai người bạn bên cạnh cũng phải ghen tị mà lủi thủi đi ra ngoài. Ngay sau đó Lương Hạ gọi tới báo tin cô đã chia tay với Gia Tiên.
Nghe những lời cô bạn nói xong thì trong lòng Vãn Vãn có chút buồn bã, vì cô ấy đã chọn tương lai chứ không chọn tình yêu. Chuyển cảnh bên phòng Nhậm Sơ thì anh cũng khoe món quà mà Vãn Vãn điêu khắc tặng anh. Cô đã khắc cho anh một chiếc đầu lâu nhìn rất cute phô mai que, khiến cho hai anh bạn cùng phòng nhìn cũng phải ngứa hết người. Vì đây là món quà đầu tiên trong đời mà Nhậm Sơ được nhận, cho nên anh rất hứng thú mà hết lòng khen ngợi nó đẹp. Bên này Phạm Nghị cùng Kiều Kiều đang đi ăn thì anh cũng kể cho cô biết mà đã bị một ông chú lạ mặt sờ mông. Nghe xong cô rất tức giận vì điều này, cho nên sáng hôm sau Kiều Kiều đã đi lên chuyến xe buýt cùng anh rồi bắt tại trận được ông chú ấu trĩ kia. Kiều Kiều chỉ dở vài chiêu ra đã khiến cho ông chú đó sợ chạy mất dép. Còn cặp đôi diễn viên chính bên này đang đi làm bánh kem với nhau. Đang vui thì Nhậm Sơ báo cho Vãn Vãn một tin, phòng thí nghiệm của anh tổ chức đi giao lưu ngoài tường 1 tháng ở tỉnh khác. Nghe xong những lời này thì cảm xúc của cô chợt tắt. Vì phải xa anh tận 1 tháng nhưng cũng không buồn được lâu thì Nhậm Sơ đã mang ra bản cam kết yêu xa, khiến cho Vãn Vãn liền vui vẻ trở lại. Điều kiện của cô thứ nhất là phải ghim tin nhắn của cô lên vị trí đầu tiên trên WeChat. Nhắn tin thì phải trả lời thật nhanh, nhưng nếu đang bận không thể trả lời thì sau phải báo cho cô biết ban nãy đã làm gì. Nhậm Sơ cũng đồng ý vì anh coi người yêu là tất cả. Viết xong bản cam kết thì anh cũng trao cô một nụ hôn để coi như quà chia tay 1 tháng đi giao lưu ngoài trường. Cũng rất nhanh chóng đã đến ngày Nhậm Sơ phải đi xa. Tại sân bay anh đã dặn dò Vãn Vãn rất nhiều điều, rồi còn được cô ấy tặng cho hộp sô cô la do chính tay Vãn Vãn làm. Sau khi tạm biệt nhau xong thì cô cũng mua ít đồ rồi mang tới chỗ Vũ Dương đang nằm bệnh. Chuyển cảnh Phạm Nghị hôm nay đột nhiên tặng cho Kiều Kiều một chiếc túi của thương hiệu lớn. Trong đầu cô có một suy đoán đây là hàng pha ke vì anh là một sinh viên nghèo vượt khó nên không có tiền. Nhưng thái độ của Phạm Nghị rất quyết đoán nên Kiều Kiều lại cho nó là hàng xịn. Đột nhiên anh nhận được một tin nhắn phải gọi Vãn Vãn về gấp. Chuyện là tòa nhà tổng hợp của trường cũ quá rồi nên nhà trường định đập đi xây mới, kèm theo chỉnh đốn lại các câu lạc bộ. Thế nhưng câu lạc bộ nướng bánh của Vãn Vãn do không hoạt động nhiều nên nhà trường đang có quyết định giải thể. Tối đó Vãn Vãn gọi cho Nhậm Sơ với vẻ mặt buồn bã, anh cũng biết tin câu lạc bộ của cô chuẩn bị giải thể, cho nên đã hứa với Vãn Vãn rằng sau khi đi thực tập về sẽ giữ lại cho cô câu lạc bộ nướng bánh. Về phòng Vãn Vãn thử dùng cài đặt thông minh của Nhậm Sơ tặng cô thì cảm thấy vô cùng thích thú, kiểu như đang có anh ở bên cạnh vậy. Kiều Kiều hóng hớt đòi dùng thử nhưng cài đặt mãi không vào được, vì cái này chỉ dành riêng cho Vãn Vãn mà thôi. Hôm sau Nhậm Sơ đang bận công việc thì Vãn Vãn nhắn tin tới báo anh xuống lấy đồ ăn cô đặt. Nghe vậy anh cũng lập tức chạy xuống thì nhận được nguyên món quà khổng lồ, đó chính là Vãn Vãn. Tối đó sau khi ăn cơm xong cũng mọi người xong thì Nhậm Sơ liền đưa Vãn Vãn đi ngắm sao. Trong khi cô đang tập trung ngắm thì anh liền ôm cô từ đằng sau khiến cho Vãn Vãn cảm thấy rất hạnh phúc. Chuyển cảnh sang bên chỗ anh chàng Tây Bạch bằng với những kinh nghiệm hỏi Nhậm Sơ, cho nên bây giờ anh đã cố tình nạp tiền điện thoại cho Tâm Vũ rồi kết bạn WeChat với cô ấy. Nhưng anh lại không lộ diện bản thân ra, kể cả khi cô ấy gọi thì anh chỉ để lộ mỗi tay. Việc này khiến cho Tâm Vũ rất tức giận, liền liệt anh vào danh sách người bị chặn. Ngay hôm sau Tây Bạch đi tới chỗ Tâm Vũ tập múa ballet rồi đưa cho cô tờ đơn xin kết bạn WeChat và nói người đã nạp tiền điện thoại cùng với gọi cho cô chính là anh. Không những thế Tây Bạch còn đọc to rõ ràng từng dòng chữ trên tờ đơn, khiến Tâm Vũ rung động, đi lấy điện thoại rồi bỏ chặn anh ngay lập tức. Bên này Vãn Vãn đang làm bánh thì có một anh giao hàng đi tới đưa cho cô một bó hoa của Nhậm Sơ tặng, nhưng không ngờ người giao hàng đó lại là Nhậm Sơ đóng giả thành. Anh tranh thủ thời gian nghỉ nên liền chạy về thăm bạn gái, tiện thể hôn Vãn Vãn một cái để cho bớt nhớ bạn gái. Những ngày sau đó hai người đều nhắn tin chụp ảnh những việc mình làm lại gửi cho nhau xem. Hôm nay ở bệnh viện Vãn Vãn nhận hết công việc về mình cho nên bản thân rất mệt mỏi, không có thời gian để nhắn tin trả lời Nhậm Sơ. Khi cô về nhà thì điện thoại cũng đã hết pin, người thì quá mệt mỏi cho nên đã ngủ thiếp đi. Còn bên này Nhậm Sơ vì không liên lạc cho Vãn Vãn được nên anh cứ nghĩ cô bơ anh. Lên WeChat đọc được quả cáp tình yêu không trả lời 24 tiếng là không còn tình cảm khiến cho Nhậm Sơ rất lo lắng. Vì anh và cô giả không liên lạc với nhau, chính vì thế anh liền gọi cho một người bạn nào đó rồi nhớ cậu ta một số chuyện. Hôm sau vừa tỉnh giấc thì Vãn Vãn mới ngớ người là cô đã dậy muộn thế nên cô liền cấp tốc chạy tới bệnh viện. Còn không quên gọi điện cho Nhậm Sơ, không thì anh lại nghĩ cô hết yêu anh. Chính vì dậy muộn nên hôm nay Vãn Vãn không kịp tới nghe chị trưởng khoa phổ biến kế hoạch làm việc hôm nay. Cho nên khi người nhà bệnh nhân vào hỏi thì Vãn Vãn lại tỏ ra là không biết gì, còn khiến người nhà bệnh nhân tức giận, buộc chị trưởng khoa phải đi ra giải vây cho cô. Khi đi vào phòng chị cũng trách móc cô về việc đi muộn và thái độ trả lời người nhà bệnh nhân như vừa nãy là chưa được tốt. Buổi tối Vãn Vãn ngồi một mình buồn bã, nhớ lại những lời trách móc của chị trưởng khoa. Cùng lúc Nhậm Sơ gọi tới thì anh cũng bảo cô qua đầu lại nhìn Vãn Vãn đi theo những ánh đèn. Phát hiện ra anh đã chuẩn bị sẵn quà ở đây. Đi thêm vài bước thì lại có một món đồ mà anh đã chuẩn bị để cô dùng trong công việc lẫn đời sống. Vãn Vãn cứ tưởng là Nhậm Sơ đang ở đây, nhưng khi cô quay ra thì lại thấy hình dáng của Kiều Kiều và Phạm Nghị. Tất cả những điều hồi nãy cô nhận được đều là do Nhậm Sơ đã nhờ hai người kia làm, để tạo bất ngờ cho cô sau một ngày dài mệt mỏi. Sau đó Vãn Vãn lại quay lại vị trí ban đầu ngồi, rồi gọi điện cho Nhậm Sơ cảm ơn anh vì tất cả những gì mà hôm nay anh đã làm cho cô. Vài ngày sau Vãn Vãn đang trên đường đi gọi điện cho Nhậm Sơ thì anh ấy đằng sau từ đâu xuất hiện tới. Vừa nhìn thấy anh thì cô đã vui mừng mà nhảy tót lên người Nhậm Sơ. Anh còn khoe ra viên sô cô la cuối cùng mà cô đã làm cho anh rồi đút cho cô ăn, còn không quên hôn cho Vãn Vãn một cái. Hôm sau hai người cùng nhau đi du lịch một chuyến để xả stress.
Đến sân bay, Vãn Vãn vừa ngậm được cây kem vào mồm thì liền nhả ra vì gặp bố mẹ của Nhậm Sơ. Ở đây anh cũng nhiệt tình giới thiệu cô cho bố mẹ, còn cô thì tỏ vẻ rất ngại ngùng khi gặp ông bà. Khi ngồi ăn, đôi bàn chân của Vãn Vãn run lẩy bẩy khiến cho thức ăn trên bàn chuyển động theo. Sau đó khi được bố mẹ Nhậm Sơ tiếp thêm động lực, Vãn Vãn đã không còn lo sợ nữa mà cô nói rất nhiều, khiến cho ông bà cũng phải cười toe toét. Rất nhanh sau đó hai người cũng chào tạm biệt bố mẹ và lên máy bay. Ngồi trên máy bay, Vãn Vãn xem phim mà cứ liên tưởng tới ma khiến cho cô sợ khiếp. Tới nơi ở rồi mà cô vẫn nhìn nơi đây với hình ảnh hoang vu hẻo lánh. Buổi tối vì quá sợ ma nên Vãn Vãn phải chạy ra ngoài nhờ Nhậm Sơ cho ngủ cùng. Anh cũng đồng ý cho cô ngủ cùng và còn đọc sách cho Vãn Vãn ngủ ngon. Hơn nữa sáng hôm sau vừa bước ra khỏi phòng thì Vãn Vãn lại gặp Tâm Vũ đi ra cùng Tây Bạch, khiến cho hai người đều hiểu nhầm về nhau. Vãn Vãn cũng nói hôm qua là do cô nghe thấy tiếng hét của ai đó, làm cho cô sợ quá nên mới phải sang phòng của Nhậm Sơ để ngủ. Tâm Vũ cũng giải thích cặn kẽ đó là tiếng hét của cô tạo ra. Vì hôm qua đi tới đây đã quá mệt nên cô không còn sức liền đi vào giường ngủ luôn mà không thèm tắm rửa tút tát lại. Thế nên Tâm Vũ mới nhờ Tây Bạch tẩy trang hộ cho cô, nhưng khi anh động vào chân thì cô lại đạp anh một cái. Từ đó mới có tiếng hét mà đã làm Vãn Vãn sợ. Hôm nay Vãn Vãn cũng tận tình chu đáo chuẩn bị món ăn dinh dưỡng buổi sáng cho ba người kia. Nhưng hôm nay Nhậm Sơ có vẻ không được khỏe cho lắm, hỏi ra thì mới biết cả đêm qua anh không ngủ được, vì phải dậy chỉnh tư thế nằm ngủ cho cô. Sau đó Vãn Vãn và anh cùng nhau đi lên núi ngắm hoa. Tâm Vũ do đau chân nên không đi được, buộc Tây Bạch phải ở lại xoa bóp chân cho cô. Ngắm hoa xong cả bốn người cùng đi tới nơi mà Nhậm Sơ chuẩn bị cho Vãn Vãn. Tại đây anh cũng bắn ra mấy câu thơ tỏ tình ngọt ngào dành cho Vãn Vãn khiến cô rất vui sướng. Vài ngày sau Lương Hạ cũng phải đi tới một nơi khác để thay đổi bản thân. Hôm nay Vãn Vãn và Nhậm Sơ cũng tới đây để tiễn cô ấy lên đường. Cùng lúc đó thì Gia Tiên cũng tới đây để chào tạm biệt Lương Hạ. Anh nhìn Vãn Vãn và Nhậm Sơ thân thiết với nhau thì trong lòng cũng có chút tủi thân. Vì vốn dĩ anh cũng có thể hạnh phúc bên Lương Hạ, nhưng bây giờ thì quá muộn rồi. Hôm sau mọi người cũng đã chuẩn bị xong để tạo bất ngờ cho Vãn Vãn. Kiều Kiều hiện tại đã hoàn thành xong bước thứ nhất, đó là lôi kéo Vãn Vãn tới điểm hẹn. Đi tới điểm hẹn, đập vào mắt cô là hình ảnh anh chàng Nhậm Sơ mặc trên mình bộ quần áo màu đỏ chứng tỏ đẹp trai. Anh đi ra đưa cho hai người hai sự lựa chọn về y phục. Kiều Kiều nhanh trí chọn màu xanh nhường cho cô bạn thân mình màu đỏ để trai tài gái sắc đồng điệu với nhau. Khi cô mặc trên người bộ y phục bước vào thì ai ai cũng ngắm nhìn vì vẻ đẹp của nữ chính. Mỗi người ai cũng có cho mình một vai diễn khác nhau. Ai cũng có đôi có cặp, chỉ riêng Vũ Dương, ôi bông tím lẻ loi cô đơn hiu quạnh. Vũ Dương là độc toàn thân cho nên đóng thành vai bà đỡ đẻ. Mọi người cũng rất nhanh chóng đi tìm kiếm manh mối, đến đoạn rước kiệu thì bốn người đều kêu là hôm nay Vãn Vãn hơi nặng. Ai mà có dè cái người ngồi bên trong chính là Vũ Dương. Đến tối khi Nhậm Sơ mở tấm che mặt ra thì mới vỡ òa khi biết người này không phải là Vãn Vãn. Thôi thì nhầm lẫn một chút cho nên Nhậm Sơ lại phải đi tìm Vãn Vãn, rồi kéo cô vào trong phòng làm lại nghi lễ. Đến màn uống rượu thì tử lượng của Vãn Vãn có vẻ không ổn nên cô chỉ uống một chén là đã say. Mất quyền kiểm soát nên cô đã kéo Nhậm Sơ lên giường rồi cả hai cùng nhau trao nụ hôn nồng cháy. Thoáng chốc đã tới sáng hôm sau, vừa tỉnh giấc với ánh sáng của mặt trời ló dạng thì Nhậm Sơ đã đem ra chiếc nhẫn. Anh thành tâm muốn đeo nó cho nữ chính và không mong nhận được lời từ chối. Khung cảnh đang lãng mạn thì lại hóa thành lãng xẹt khi mà thế nhưng đột nhiên cô bị đau bụng, cho nên mọi người phải đưa cô đến bệnh viện ngay lập tức. Vãn Vãn phẫu thuật xong, thời gian sau Nhậm Sơ vẫn đi học tập trao đổi. Hai người lúc này muốn gặp nhau một lần thì rất khó khăn, nhưng dù xa mặt nhưng họ không bao giờ cách lòng. Một lần hẹn hò hiếm có khiến cả hai vô cùng quý trọng, dù tuổi đời còn nhỏ nhưng tình yêu của hai người họ dành cho nhau là bao la rộng lớn. Nếu như vẫn chưa biết ngoài kia thế giới yêu nhau kiểu gì thì chắc rằng cặp nam nữ chính đã cho ta thấy tất cả. Họ không có gì trong tay, đơn giản họ chỉ dành thời gian dành tuổi trẻ kề bên nhau mà chẳng cầu mong thêm điều gì. Mình tin chắc rằng nếu bạn yêu thích phiên bản của bạn khi ở bên một ai đó thì bạn đang yêu đúng người. Hãy bên cạnh người khiến bạn trở nên tốt hơn và người ấy cũng vậy, hãy trở thành phiên bản tốt hơn khi ở bên nhau. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.